Hai em, Hiếu nghe đánh Trung có bị hơi vỡ tiếng một tí á. Anh nghe thấy. Nó hơi oang, vâng, đúng rồi, tại vì là chắc là anh dùng cái mic của cái máy cho nên là nó hơi vỡ tiếng một tí, nhưng mà vẫn vẫn ok. à, Để anh thử lại dùng lại cái mic của cái tai nghe xem nào. Tiếng có được không? ok, bây giờ nghe nghe rõ rồi. Anh đang dùng cái gì? Anh đang dùng mic hay đang dùng máy tính hay Đang dùng của máy tính, đang Nghĩ dùng thế máy ok tính rồi nhưng mà Trung chắc ơi, là nghĩ thế được ok rồi. rồi. em nghĩ Vâng ạ, ok. dạ, Vâng thank ạ, you anh, vâng, thank you anh. vâng. Thì Ok, em xin chào các anh các chị, chào các bạn đã dành thời gian. Cảm ơn mọi người rất nhiều đã dành thời gian sáng chủ nhật em chào đến anh Lý ạ. tiếp tục theo dõi cái buổi thứ ba trong cái buổi chuỗi 3 buổi của anh Trung nói về đề tài giao Xin dịch dân chào, sự. xin chào Trung, chào Dạ Trung, em chào chào. Hiếu, chào Dạ Hợp. vâng ạ. Dạ vâng, em chào mọi người, em chào các anh các chị ạ. Buổi cuối cùng và buổi thứ ba trong cái chuỗi 3 buổi của anh Trung nói về vấn đề giao dịch dân sự vô hiệu do vi phạm điều cấm. Thì là em cũng chỉ vừa giới thiệu rất rất ngắn thôi trước khi anh Trung mà luôn. Chủ đề này đối với em là một chủ đề rất là hấp dẫn ở một khía cạnh rằng là khi mà bắt đầu học ở bên Common Law này thì người thầy luôn luôn bảo em là luôn câu hỏi luôn luôn thường trực là luật là gì và luật nên là gì. What the law is and what the law should be. Thì là em hiểu rằng là 2 buổi trước thì anh Trung đã đi một cách rất tổng quát để có thể đưa cho chúng ta được những cái khái niệm rất cơ bản về luật là gì, common law là như thế nào, ở Pháp, ở Đức, ở châu Âu như thế nào, và cũng có một phần khái niệm liên quan Việt Nam như thế nào. Thì cái buổi hôm nay là chắc anh sẽ tiếp bước để tổng kết lại đề tài đó là luật nên là gì. Thì em chỉ có một lời giới thiệu rất là ngắn như vậy thôi. Cảm ơn anh Trung rất nhiều, cảm ơn các anh các chị, và sau đây em xin mời anh Trung ạ. Ok, cảm ơn Hiếu. Một lần nữa thì là cảm ơn các anh các chị, các em sinh viên dành một cái buổi sáng ngày chủ nhật để mà trao đổi về cái chủ đề này. Thì hôm nay là mùng 5 tháng 9, thì từ buổi sáng sớm nay là đã thấy là bọn trẻ con nhà mình là dậy để đi khai giảng, mặc dù khai giảng máy tính thôi, nên là với những bạn sinh viên thì đang tham gia diễn đàn thì mình có chúc các bạn là có một năm học thu lượm được nhiều kiến thức, nhưng mà cũng rất là vui vẻ, bởi vì là trong cuộc sống thì là cái gì cũng sẽ phải cân đối, cân bằng một chút, balancing. Ngày xưa lúc mà mình còn đi học, đi sinh viên thì mọi người hay bảo với nhau là học không chơi thì đánh rơi tuổi trẻ, nhưng mà cũng có một câu là chơi không học bán rẻ tương lai, thế nên là phải balancing. Thì là hôm nay thì chúng ta đến với cả cái chủ đề giao dịch vô hiệu, thì chúng ta cũng sẽ phải đối diện với cả một cái câu hỏi về balancing, như là Hiếu nói và như là anh Hợp đã nói trong buổi lần trước. Thì quay trở lại cái chủ đề của chúng ta, thì như là lần trước thì chúng ta đã nói rằng ở cái buổi đầu tiên chúng ta thấy rằng là cái tình huống trong thực tế cuộc sống đặt ra cho chúng ta một số những câu hỏi về pháp luật của Việt Nam liên quan đến cái chế định giao dịch dân sự vô hiệu do vi phạm điều cấm. Ở buổi thứ hai thì chúng ta đã gọi là cưỡi ngựa xem hoa, nhưng mà có một cái chuyến khảo sát nhanh Đông Tây Kim Cổ với 3 cái đại diện tiêu biểu là hệ thống của Common Law, hệ thống của châu Âu lục địa mà đại diện là luật của nước Đức, và một cái trường phái mới gần đây hơn là một cái nỗ lực để mà xây dựng một cái đạo luật chung cho cả châu Âu. Và cái nỗ lực đó thì là thể hiện cả những cái tư duy, cái nguyên tắc cũng như là cái cách tiếp cận của cả cái hai hệ thống Common Law và châu Âu lục địa Civil Law. Thì đến buổi hôm nay thì chúng ta lại quay về với cả cái chủ đề mà chúng ta quan tâm nhất, gần gũi với chúng ta nhất, đấy là cái chế định giao dịch dân sự vô hiệu do vi phạm điều cấm theo pháp luật Việt Nam. Sau khi đã đi ngao du bốn phương, đã đi study tour rồi, bây giờ chúng ta lại quay trở về với cái gia đình của chúng ta. Thì để tìm hiểu về cái chế định này thì chúng ta cũng đi từ những cái vấn đề mang tính chất nguyên tắc. Thì trước hết là điểm xuất phát của cái vấn đề giao dịch dân sự thì nó chính là cái nguyên tắc cơ bản của pháp luật dân sự trong cái việc ghi nhận cái tự do cam kết và thỏa thuận. Thì cái nguyên tắc này cũng không gì Alo anh Trung ơi. cái thông lệ Đông Tây Kim Cổ cả, và Ok rồi. chúng ta thấy là nó cũng Anh Trung ơi, mạng anh hơi chập chờn một chút. giao dịch dân sự vi phạm điều cấm.
Bộ luật dân sự của Việt Nam 2015 đã ghi nhận cái yêu cầu giao dịch dân sự không vi phạm điều cấm là một điều kiện có hiệu lực của giao dịch dân sự. Đây là một cái cách tiếp cận có vẻ truyền thống của civil law, của cái hệ thống luật châu Âu. Tuy nhiên là không phải nước nào cũng ghi nhận trực tiếp ra như thế này, mặc dù là có thể hiểu là như vậy. Nhưng luật Việt Nam thì khá là thú vị khi mà chúng ta nhìn nhận là cái việc không vi phạm điều cấm là một điều kiện có hiệu lực của giao dịch dân sự. Và chính vì vậy nếu mà vi phạm điều cấm thì là cái điều kiện có hiệu lực không đáp ứng, và do vậy giao dịch dân sự vô hiệu, và do vậy thì không có cái việc là thực thi những cái quyền và nghĩa vụ theo cái giao dịch đó, bởi vì cái giao dịch đó là không còn tồn tại nữa, không còn tồn tại trong mắt của pháp luật nữa. Bây giờ chúng ta sẽ đến với cả cụ thể những cái trường hợp mà giao dịch dân sự bị vô hiệu. Thì theo mình đây cũng là một cái ghi nhận tương đối đầy đủ về các cái trường hợp mà pháp luật cần phải bảo vệ khi mà một cái giao dịch nó không đủ các cái yếu tố để có hiệu lực, vì giao dịch thiếu về cái như lần trước chúng ta trao đổi, và nó người Đức gọi một cái tên tức là procedural justice, là cái công lý về mặt hình thức, nhưng thực chất là để đảm bảo rằng là cái ý chí, cái đồng thuận, cái tự nguyện tự chủ của các bên khi tham gia giao dịch là được đáp ứng. Thì bộ luật dân sự của Việt Nam cũng bảo đảm những yếu tố như vậy. Tức là nếu mà giao dịch mà giả tạo, nhầm lẫn, lừa dối, cưỡng ép thì không có cái hiệu lực, và như vậy là cái giao dịch nó không làm phát sinh những quyền và nghĩa vụ cho các bên. Cái vấn đề vô hiệu do điều cấm được quy định cụ thể ở trong cái điều 123, và chúng ta sẽ xem là cụ thể là cái điều này được quy định như thế nào ở trong cái điều 123 của Bộ luật dân sự Việt Nam. Thì ở trên màn hình là cái điều 123 của Bộ luật dân sự, và cái điều 123 đưa ra một cái điều kiện tạm gọi là một cái bài test khá là đơn giản về mặt câu từ và rất là rõ ràng về mặt ngữ nghĩa. Nếu mà cái giao dịch dân sự có mục đích nội dung vi phạm điều cấm của luật thì vô hiệu, rất là rõ ràng và dễ hiểu. Cái test ở đây là gì? Cái test ở đây là tòa án chỉ việc xem xét là nếu mục đích và nội dung vi phạm điều cấm của luật coi như là xong, không cần phải cân đong đo đếm, không cần phải cầm cân nảy mực gì cả. Ở đây là cái vai trò của tòa án tương đối là kỹ thuật, technical. Theo mình thì nó không khác nhiều lắm so với cả một cái vai trò của một cái cơ quan hành pháp như là chú công an giao thông, hay là cán bộ về thanh tra về thuế, hay là thanh tra về môi trường. Khi mà đứng trước mặt là một cái hành vi vi phạm thì là mở sổ ra xem là vi phạm tốc độ bao nhiêu thì chế tài tương ứng sẽ là gì, các cái bằng chứng để chứng minh vi phạm. Thì là tòa, nếu mà theo cái đọc hiểu của mình về cái điều 123 thì cũng đặt ra một cái test như vậy, rất là ngắn gọn và mạch lạc dễ hiểu. Chỉ có cái điều là nếu mà theo cái bài test như thế này thì trên thực tế đã xảy ra là có vẻ như là nhiều cái trường hợp mà vi phạm điều cấm và sẽ bị vô hiệu quá. Thế thì mình cũng hiểu rằng là có một cái quan ngại như thế đã diễn ra trên thực tế, và vì cái quan ngại như thế thì có những cái cách diễn giải, những cái quan điểm nhìn nhận cái điều 123 này theo cái hướng là phải thu hẹp nó lại. Bởi vì đấy là cái tinh thần chung của pháp luật, là giảm cái trường hợp mà pháp luật can thiệp và tôn trọng cái tự nguyện của hợp đồng, và chỉ can thiệp vào cái hiệu lực của hợp đồng trong những cái trường hợp mà rất là nghiêm trọng thôi. Đồng thời cũng có một cái giai đoạn trong cái lịch sử phát triển của kinh tế cũng như là pháp lý của Việt Nam thì chúng ta thấy rằng là cái việc cái lập luận của các bên khi mà nói rằng hợp đồng vô hiệu
để tìm cách thoát ra khỏi những cái quyền và nghĩa vụ của cái giao dịch đó là khá phổ biến và đôi khi bị lạm dụng. Chính vì như thế nên là có một cái nỗ lực mình cho rằng là có thể hiểu được và hợp lý trong cái việc là tìm cách giải thích để hạn chế cái phạm vi áp dụng của điều 123. Và trong cái nỗ lực đấy thì có những cái lập luận như sau. Ví dụ thứ nhất là có thể nói rằng là cái điều cấm ở đây, cái điều cấm là những cái gì mà pháp luật phải cấm đoán một cách rất là rõ ràng, pháp luật phải có từ cấm, phải có một cái hàm ý cấm rõ rệt thì nó mới là điều cấm. Thế còn những quy định thì mặc dù là quy định là buộc phải thực hiện, nhưng mà nếu mà nó không có mục đích cấm rõ ràng thì nếu mà vi phạm thì chỉ là có cái chịu cái chế tài về hành chính, về hình sự, nhưng mà nếu mà nó không phải điều cấm thì là không phải rơi vào phạm vi áp dụng của điều 123. Cái lập luận thứ hai là đã có một cái sự thay đổi về mặt câu từ và do vậy cũng phản ánh cái thay đổi về mặt nhận thức trong cái từ vi phạm điều cấm của luật. Trước đây ở cái Bộ luật dân sự 1995 thì là cái từ ngữ là của pháp luật, và đến luật Bộ luật dân sự của 2005 và 2015 thì sửa thành của luật. Và ở đây cái lập luận là như vậy là có một cái sự thay đổi về mặt quan điểm và nhận thức để thu hẹp cái phạm vi của những cái điều luật nội dung mà có thể hạn chế cái quyền tự do thỏa thuận, có quyền là đưa ra cái hậu quả đối với cả một cái giao dịch dân sự vô hiệu. Và vì cái quyền này nó quan trọng lắm, nó cơ bản lắm, nên là phải ở mức luật thì mới có thể hạn chế được. Chứ còn nếu mà văn bản dưới luật thì không có cái thẩm quyền đó. Tuy nhiên thì từ cái góc độ, từ cái quan điểm cá nhân của mình thì mình cho rằng là hai cái lập luận như đó nó chưa có cái sức thuyết phục, mặc dù là cái ý tưởng và cái mục đích khi mà đưa ra cái lập luận đó thì mình hoàn toàn có thể hiểu và trong trường mực nào đó ủng hộ. Bởi vì sao? Bởi vì là cái xuất phát điểm của cái chế định này là để bảo vệ pháp luật, bảo vệ sự tôn nghiêm của pháp luật, hay nói ngắn gọn là thượng tôn pháp luật. Và pháp luật ở đây thì là phải hiểu là cả hệ thống pháp luật chứ không phải là chỉ là luật. Một khi mà một cái điều luật, một cái văn bản có hiệu lực của luật, cho dù đó là pháp lệnh, nghị định hay thông tư, nếu nó đã có cái hiệu lực của pháp luật thì nó phải được bảo vệ. Và khi mà nó đã có một cái quy định mang tính bắt buộc phải thực hiện, nếu có cái hành vi vi phạm cái quy định đó thì là cái mục đích của cái chế định vô hiệu do vi phạm điều cấm nó được trigger và nó phải được sử dụng để bảo đảm cái nhiệm vụ là thượng tôn pháp luật. Chứ không thể nói rằng là chỉ là bảo vệ cái luật hay cái hiến pháp. Bởi vì hệ thống pháp luật là một hệ thống pháp luật hoàn chỉnh và thượng tôn pháp luật là tuân thủ tất cả những cái thành phần trong cái hệ thống đó. Thế còn nếu mà cái quan điểm là cái văn bản luật nào, quy định luật ở mức nào của cái hệ thống đó có quyền can thiệp đến cái quyền tự do hợp đồng, hay là nói rộng hơn là một cái quyền tự do dân sự, thì đấy lại là một cái câu hỏi lớn hơn, quan trọng hơn, nhưng mà nó là nhiệm vụ của luật hiến pháp, của một cái chế định khác, nó rất quan trọng. Và chúng ta cũng sẽ trao đổi một phần về cái câu hỏi đó trong cái buổi ngày hôm nay. Tuy nhiên theo mình thì đó không phải là cái vấn đề của cái chế định vô hiệu do vi phạm điều cấm. Chế định vô hiệu do vi phạm điều cấm như chúng ta đã trao đổi ở những cái bài trước, cái mục đích của nó là thượng tôn pháp luật. Chính vì những lý do đó nên là mình nghĩ rằng là cái cách hiểu ở đây, cái vi phạm điều cấm đối với cả mình thì là mình sẽ ủng hộ cái hướng đi hiện tại của tòa, là điều cấm ở đây là tất cả những cái quy định mang tính chất bắt buộc, có hiệu lực của pháp luật. Và từ góc độ luật so sánh thì cái cách hiểu diễn giải như vậy về cái đối tượng, cái điều cấm cũng như là cái nguồn luật là luật và các văn bản
có hiệu lực vào pháp luật, cũng là cái quy định của cái bộ đạo luật, dự thảo luật của luật hợp đồng châu Âu, như là chúng ta đã trao đổi ở cái lần trước, cũng như là cái bộ luật mẫu của UNIDROIT. Nếu mà chúng ta xem thì là cái thuật ngữ đang được sử dụng là mandatory rule, tức là những cái quy định mang tính bắt buộc, và cái mandatory ở đây là nó có thể đến từ các cái văn bản luật khác nhau, chứ không phải là chỉ luật hay là cái hiến pháp ở cái tầm gọi là cao nhất của cái hệ thống pháp luật. Nếu bây giờ tạm thời chúng ta sẽ gọi là tạm chấp nhận với cả cái diễn giải và cái cách hiểu của mình về cái điều cấm của luật, mà mình cũng tin rằng là đó đang là cái cách diễn giải hiện thời của hệ thống tòa án, thì chúng ta sẽ áp dụng cái cách diễn giải đó vào trong một cái tình huống cụ thể để xem rằng là cái điều 123 nó sẽ vận hành như thế nào trong một cái tình huống cụ thể. Thì cái case study đầu tiên mà mình sử dụng là cái thỏa thuận giao dịch của người cư trú có sử dụng ngoại hối, nói một cách nôm na là hai doanh nghiệp hay là hai cá nhân của Việt Nam thỏa thuận mua bán với nhau, và trong đó thì là nói là giá được tính bằng đô hay là được điều chỉnh theo tỷ giá của đô la Mỹ, hoặc là đi thêm xa thêm một bước thì nói rằng là sẽ thanh toán cho nhau bằng tiền đô la. Thì cái thỏa thuận như vậy nó vi phạm cái quy định nào? Nó vi phạm cái điều 22 của pháp lệnh ngoại hối như chúng ta thấy ở trên màn hình. Và điều 22 thì liệt kê rất nhiều các cái hành vi mà các bên có thể có trong giao dịch, từ cái việc niêm yết giá, quảng cáo, báo giá, ghi giá, định giá và thanh toán. Tức là điều 22 liệt kê ở mức ngang bằng các hành vi có thể, không có phân định cái hành vi nào cao hơn hành vi nào hay nghiêm trọng hơn hành vi nào cả, và đều không cho phép các bên thực hiện, hay nói cách khác là cấm các bên thực hiện bằng cái câu là không được thực hiện bằng ngoại hối. Tức là tất cả các hành vi dù là thanh toán hay niêm yết hay quảng cáo, báo giá, ghi giá thì đều không được thực hiện bằng ngoại hối. Trên thực tế thì cái trường hợp mà ghi giá hợp đồng bằng ngoại tệ hoặc là có điều khoản thanh toán bằng ngoại tệ đã xảy ra, và mình tin rằng xảy ra khá phổ biến chứ không phải không. Và rất nhiều những tranh chấp có liên quan đến những hợp đồng như vậy đã được xem xét bởi tòa án. Và cái đường lối xét xử chung hiện tại theo như mình hiểu là nếu mà ghi giá bằng tiền ngoại tệ nhưng thanh toán bằng đồng Việt Nam đồng thì hợp đồng đó vẫn có hiệu lực. Tuy nhiên nếu mà ghi giá và thanh toán bằng tiền ngoại tệ thì hợp đồng đó bị coi là vô hiệu do vi phạm điều cấm. Cái đường hướng xét xử này cũng phù hợp với cả cái tinh thần của nghị quyết số 04 năm 2003 của Hội đồng thẩm phán tòa án tối cao. Thì mình cũng không biết rằng là cái nghị quyết 04 này nó còn cái hiệu lực trực tiếp đến thời điểm hiện tại hay không, bởi vì khi mà nó được ban hành ra thì là thời điểm rất là lâu trước cả cái ban hành của cái bộ luật dân sự năm 2005, và thực tế là được quy định ra để mà hướng dẫn cho cái pháp lệnh hợp đồng kinh tế. Tuy nhiên là cái tinh thần hướng dẫn ở trong cái nghị quyết thì có vẻ như vẫn đang được hệ thống tòa án áp dụng. Thì với những cái bản án gần đây nhất mình vẫn thấy rằng là áp dụng cái tinh thần của cái nghị quyết nhưng không đề cập nữa, thì mình không hiểu đó là vẫn áp dụng tinh thần của nghị quyết hay là chỉ là cái lập luận của tòa án, nhưng cái đường hướng xét xử về cái trường hợp là vi phạm quy định về sử dụng ngoại hối thì có vẻ như là vẫn là nhất quán như vậy. Và về mặt chính sách và về mặt lập luận lý giải thì mình nghĩ rằng mình có thể hiểu được cái đường hướng xét xử của tòa án, và trong chừng mực nào đó thì mình cũng ủng hộ cái đường hướng xét xử đó. Tuy nhiên là nếu mà chúng ta quay trở lại cái ngôn ngữ của điều 123 của Bộ luật dân sự, nhìn nhận vào cái cách quy định của điều 22 trong pháp lệnh ngoại hối, thì có vẻ như cái điều 123 nó không cho phép tòa án
có cái cân nhắc này, không cho phép tòa án có một cái room để mà dịch chuyển như vậy. Cái điều 123 như chúng ta đã phân tích từ trước, rất đơn giản, ngắn gọn, mạch lạc, nhưng mà rất gọi là rất tuyệt đối. Theo mình thì đó là cái sự đề cao tuyệt đối và đã từng xảy ra đã từng xuất hiện một cái thời gian dài trong cái lịch sử của cái hệ thống pháp luật, chứ không phải không. Cái cách quy định như vậy thực chất là đã có tồn tại từ cái hệ thống luật La Mã và được kế thừa trong hệ thống pháp luật châu Âu trong một khoảng thời gian rất là dài, từ trước cả những năm của công nguyên và kéo dài cho đến tận thế kỷ thứ 18, 19, với cái cách nhìn nhận rằng là bảo vệ tuyệt đối, thượng tôn tuyệt đối cái hệ thống pháp luật, và một khi đã có cái hành vi vi phạm thì là cái hành vi vi phạm đó phải nhường bước, cái lợi ích mà gắn với cả cái hành vi vi phạm đó phải nhường bước, và cái lợi ích của công cộng được thể hiện và được bảo vệ bằng cái hệ thống pháp luật luôn luôn là đứng trên. Tuy nhiên thì như chúng ta được thấy và được tìm hiểu ở 3 cái mô hình mà chúng ta khảo sát trong những cái trường hợp trước đây, thì hiện tại thì không có cái hệ thống nào sử dụng cái gọi là nguyên tắc bảo vệ tuyệt đối như vậy nữa. Tuy nhiên đó là cái vấn đề mà chúng ta sẽ bàn thảo sau này, nó nên như thế nào chúng ta sẽ bàn thảo sau này. Nhưng mà cái điểm mà mình muốn chỉ ra ở đây là với quy định hiện tại của điều 123 thì có vẻ như hệ thống pháp luật Việt Nam đang lựa chọn cái xu hướng bảo vệ tuyệt đối, và cái xu hướng đó không cho phép tòa án có một cái cân nhắc nào cả trong cái việc là áp dụng hay không áp dụng. Vấn đề ở đây chỉ là có rơi vào cái trường hợp điều chỉnh của điều 123 hay không, có cái hành vi vi phạm điều cấm hay không, và nếu mà có thì như vậy là hệ quả tất yếu là cái giao dịch đó bị vô hiệu. Và như vậy thì chúng ta thấy rằng là đang có một cái vấn đề khó khăn đối với tòa án ở đây. Nếu mà tòa án nhìn nhận rằng là cái việc mà ghi giá trong hợp đồng bằng ngoại tệ nhưng mà thanh toán bằng đồng Việt Nam nó không có nguy hiểm đến như thế, hoặc là có một cái lý do, một cái lợi ích chính đáng để người ta làm như thế, và tổng hợp những cái nguyên nhân đó thì không đáng hoặc là không đủ nghiêm trọng để tuyên cái giao dịch đó là vô hiệu. Đó là về tình. Thế nhưng mà nếu mà về lý áp dụng cái điều 123 thì là phải tuyên nó vô hiệu. Vậy thì tòa án đang ở trong một cái tình thế tiến thoái lưỡng nan và sẽ bị giằng xé giữa bên tình bên lý. Đó là cái cách cảm nhận của mình. Chúng ta sẽ đến với cả một cái case study khác về cái trường hợp là giao dịch khai giá thấp giá mua bán để trốn thuế. Và cái hiện tượng này thì theo quan sát của mình là cũng xảy ra không phải là hiếm, đặc biệt là trong cái lĩnh vực là mua bán nhà đất, khi mà các bên ví dụ là mua một cái nhà 2 tỷ chẳng hạn, tuy nhiên là chỉ khai giá ở trong hợp đồng là 1,5 tỷ hay là thậm chí là 1 tỷ hay là thậm chí là thấp hơn nữa để mà giảm bớt cái mức thuế phải nộp. Và thực tế là cũng có những cái vụ án hình sự liên quan đến cái tội danh này. Và khi cái tranh chấp xảy ra liên quan đến cái giao dịch đó được đặt ra trước tòa thì là có một số cái cách nhìn nhận đối với cả cái hành vi vi phạm cũng như là cái tác động của cái hành vi vi phạm đó đến giao dịch. Thì ít nhất là có 3 cái cách nhìn, và thực tế là cả 3 cái cách nhìn này đều từng được ghi nhận ở trong các cái bản án mà đã được xét xử. Cái cách nhìn thứ nhất thì cái giao dịch đó là giao dịch giả tạo. Ông mua 2 tỷ, ông ghi 1 tỷ thì đó là giả tạo và cả cái giao dịch vô hiệu. Cách nhìn thứ hai là ông trốn thuế nên là ông vi phạm điều cấm và giao dịch vô hiệu. Cách nhìn thứ ba thì vi phạm luật thuế là vi phạm hành chính và chịu chế tài có liên quan nếu mà cấu thành tội phạm
thì là bị xử lý theo luật hình sự, nhưng mà cái giao dịch thì nó vẫn có hiệu lực. Các bên thì vẫn không phải là trả cho nhau cả cái nhà đấy. Cái việc mua bán nhà là nó có thực và cứ để người ta mua bán. Thế còn nộp thuế thiếu bao nhiêu thì nộp tiếp cho nó đủ, và nếu mà nghiêm trọng thì là xử lý hình sự. Thì cả ba cái cách đánh giá này đều đã được thực hiện, đều đã diễn ra ở trên thực tế. Và nó cũng cho thấy một cái khó khăn của tòa án ở đây trong cái việc là áp dụng cái điều 123 trên thực tế. Từ hai cái case study này thì mình không muốn bình luận về cái vấn đề chủ trương chính sách trong cái việc là xét xử những cái vấn đề đó, mà mình chỉ muốn chia sẻ một cái góc nhìn là cái cách quy định tại cái điều 123 hiện tại đang chưa ổn, đang chưa theo kịp thực tế, và nó đưa tòa án vào một cái vị trí khó khăn trong việc là gọi là xét xử và cân nhắc giữa các cái giữa cái giằng co giữa bên tình bên lý trong cái việc là xét xử một cái vụ án cụ thể trên thực tế. Nếu mà chúng ta tạm chấp nhận cái đánh giá đó thì là một cái câu hỏi đặt ra là vậy thì bây giờ làm thế nào, xử lý như thế nào, cái điều trong 123 nó nên như thế nào để vừa đảm bảo cái mục đích là thượng tôn pháp luật, nhưng vừa đảm bảo cái việc là tòa án xét xử ở trên thực tế. Thế thì thay vì là chúng ta đang cần một cái bánh xe thì là ngồi để gõ ra một cái bánh xe, thì là chúng ta có thể đi đến cửa hàng bán xăm lốp cao su miền Nam hoặc là gì đó, mua một cái lốp, một cái xăm lành về để lắp lại, thì là có vẻ như là nó sẽ ít nhất là nhanh chóng, dễ dàng, và có thể mình nghĩ là còn hiệu quả hơn là việc ngồi ra để chế tạo cái bánh xe. Chính vì thế nên là trước hết là mình nghĩ đến cái ý tưởng là học hỏi xem là người ta làm thế nào, bởi vì là tất cả những cái vấn đề mà chúng ta đã gặp phải thì có lẽ là hệ thống luật nào cũng gặp phải, không phải là chỉ chúng ta mới có những câu chuyện về quản lý ngoại hối hay là câu chuyện về khai giá thấp để trốn thuế. Thì với ba cái mô hình, ba cái cách tiếp cận mà chúng ta đã tìm hiểu từ cái buổi lần trước, thì chúng ta sẽ quay trở lại một chút để xem là ba cái mô hình đó nó có giúp chúng ta giải quyết được cái tình huống bên tình bên lý như vừa rồi hay không. Thì là chúng ta đã khảo sát ba cái mô hình về cái mô hình của common law, của luật dự thảo luật châu Âu và cái luật dân sự của Đức. Thì bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu từng cái mô hình đó. Đầu tiên thì là cái cách tiếp cận của cái hệ thống common law. Thì là từ buổi trước thì chúng ta đã biết rằng là hệ thống common law thì tập trung vào đánh giá cái enforceability của cái claim, tức là trước mặt tòa là một cái yêu cầu, một cái khiếu nại, một cái đề nghị của một bên, thì tòa sẽ xem xét chấp nhận hay không chấp nhận cái yêu cầu đó. Chứ tòa không hướng đến cái việc là xem xét cái hiệu lực của cái giao dịch, và từ đó thì là đi đến cái chấp nhận hay là từ chối cái claim. Thì chưa nói đến cái vấn đề là nó khác biệt về cái cách tiếp cận. Thì ở đây thì mình muốn nhìn nhận từ cái góc độ học thuyết của cái hướng tiếp cận này. Trận này đối với mình cũng không phải là cái cách tiếp cận hấp dẫn và hay trong cái nhu cầu mà của chúng ta đang xem xét. Chúng ta đang gọi là đi mua hàng, lựa chọn ở các cái cửa hàng khác nhau, xem là ai bán cái gì mà ngon bổ rẻ phù hợp với cả nhu cầu của chúng ta thì chúng ta sử dụng. Vì sao mình lại nói rằng là mình không thấy
cái cách tiếp cận của common law hấp dẫn về mặt học thuyết thì quay trở lại cái câu chuyện về balancing những cái lợi ích khi bị xung đột, và cái ví dụ về hai cái đoàn tàu của anh Hợp đã nói trong cái buổi lần trước. Mình cũng rất là tâm đắc với cả cái ví dụ về cái hai cái đoàn tàu. Hai đoàn tàu ở đây là, một là cái đoàn tàu nó chở lợi ích của công cộng, đoàn tàu về public interest, và cái đoàn tàu thứ hai là chở cái lợi ích của các cái bên trong tham gia trong giao dịch. Hai đoàn tàu này nó cùng lao đến một cái ngã tư, và câu hỏi đặt ra là đoàn tàu nào thì được ưu tiên vượt qua cái ngã tư đó. Với cái cách đánh giá của common law, khi mà họ gộp chung hai cái bước vào nhau, 2 trong 1, tức là khi mà đánh giá về cái enforceability của cái claim đấy, thì thực chất là đã đưa cái bài test của illegality nhập vào làm một với cả cái hậu quả pháp lý của cái vấn đề là đánh giá illegality. Theo mình là như vậy. Và chính vì như vậy nên là tòa án sẽ phải cân nhắc các cái hệ quả, các cái hậu quả của cái phán quyết của mình. Và chính vì như thế nên là làm cho là cái việc tòa án ở đây là cân nhắc về cái sức nặng của hai cái đoàn tàu khi mà quyết định xem là đoàn tàu nào sẽ phải dừng bước ở cái ngã tư để nhường đường cho đoàn tàu còn lại. Và cái cách tiếp cận đó làm cho tòa án trong rất nhiều trường hợp là bị giằng xé, bởi vì là nói rằng là mình đang bảo vệ cái thượng tôn pháp luật, một cái lợi ích rất là quan trọng, nhưng mà nếu mà cái việc mà mình từ chối cái claim của cái bên nguyên đơn này thì nó lại dẫn đến một cái hệ quả nó không có công lý. Nhưng từ chối cái claim đấy thì đồng nghĩa với việc là bên bị đơn người ta sẽ được hưởng cái lợi đó. Thế nên là tòa đứng trước cái câu chuyện là giằng xé về cái mặt là cái câu chuyện về mặt đoàn tàu này nó sẽ phải được nhìn nhận theo một cái cách nhìn khác. Cũng là hai đoàn tàu, cũng là một cái đoàn tàu về lợi ích của các bên, một cái đoàn tàu về public, nhưng mà theo cái quan điểm của mình thì cái đoàn tàu về mặt public interest nó luôn luôn là đoàn tàu có quyền quyết định, không có cái vấn đề là cân đong đo đếm giữa cái lợi ích của cái đoàn tàu public interest và đoàn tàu mà đang chở cái lợi ích của các bên tham gia hợp đồng. Trong cái trường hợp này, đoàn tàu public interest vì nó là public nên nó luôn luôn có quyền quyết định. Hai đoàn tàu ở đây không phải là gọi là nôm na là bằng vai phải lứa để mà đi cân với nhau, mà đoàn tàu của public luôn luôn có quyền quyết định. Tuy nhiên khi mà họ quyết định thì là cái cân nhắc của họ ở đây là chính vì họ là public nên là họ sẽ phải cân đối cái lợi ích của cả xã hội trong cái việc là quyết định đoàn tàu nào được tiến lên trước. Có quyền quyết định không có nghĩa là luôn luôn dành cái quyền đi trước cho mình, mà đoàn tàu public sẽ cân nhắc cái việc là đoàn tàu nào đi trước thì có lợi hơn cho rất có thể là đoàn tàu public sẽ quyết định là đoàn tàu private sẽ được đi qua ngã tư trước. Đó là cái góc nhìn của mình về cái góc độ học thuyết của cái cách tiếp cận. Và mình nghĩ rằng là cái cách tiếp cận như vậy, cái việc là tách cái câu chuyện legality của cái hành vi và cái hậu quả của của cái việc illegality đó đối với hành vi thì cũng làm cho cái bài test nó rõ ràng và nó có thể dự đoán hơn rất nhiều. Bởi vì khi mà mình trộn lẫn quá nhiều các cái yếu tố vào nhau vào một cái bài test thì là nó lại quay trở lại cái quan ngại mà truyền thống ở trong lịch sử của hệ thống common law là cái chế định illegality là một cái con ngựa bất kham, nó khó đoán định quá. Khi mà nó phải take into account quá nhiều yếu tố thì người ta sẽ không biết là ngồi lên thì cái con ngựa đó nó đưa mình đi đến đâu. Thì đó là
những cái cảm nhận của mình về cách tiếp cận của hệ thống Common Law. Bây giờ chúng ta sẽ đến với cả cách tiếp cận của cái hệ thống luật châu Âu, tức là ở đây là cái hệ thống dự thảo luật hợp đồng châu Âu. Thì đối với cả cái cách tiếp cận này thì tòa án sẽ xem xét cái hiệu lực của giao dịch, và khi mà giao dịch bị tuyên là vô hiệu thì lúc đó các bên sẽ có những quyền và nghĩa vụ theo cái quy định của pháp luật, không có áp dụng những cái điều khoản trong giao dịch nữa mà hai bên đã thỏa thuận nữa. Và đây là cái cách tiếp cận truyền thống, và chúng ta cũng theo cách tiếp cận này. Đây là cách tiếp cận truyền thống của hệ thống luật châu Âu, luật điện. Tuy nhiên là với cái cách tiếp cận của cái dự thảo luật hợp đồng châu Âu thì tòa án có quyền tuyên giao dịch là vô hiệu trong trường hợp luật nội dung không quy định. Điều đầu tiên là tòa án sẽ xem xét là luật nội dung quy định cái gì. Nếu mà tuyên vô hiệu, nếu mà quy định vô hiệu thì tuyên vô hiệu, quy định là không vô hiệu thì tuyên là không vô hiệu. Tuy nhiên nếu mà nó không quy định gì cả thì tòa án sẽ bước vào, step in vào để mà phân định với tất cả những cái yếu tố có liên quan, và sẽ phán xét xem là đưa ra một quyết định là cái giao dịch đó có hiệu lực hay là không có hiệu lực. Với cái cách tiếp cận này thì là mình cũng có một số những cái điểm còn băn khoăn. Điểm đầu tiên là về góc độ tổ chức nhà nước. Thì với cái mô hình mà tổ chức nhà nước mà bây giờ thì chúng ta đều chấp nhận cả, các nước châu Âu đều chấp nhận cả, đó là mô hình tam quyền phân lập nhà nước. Cái tòa án thì chỉ có chức năng là xét xử, ở đây là giải thích và áp dụng pháp luật. Thế tuy nhiên thì là nếu mà đặt cái tòa án ở cái vai trò là nếu mà luật nội dung không quy định thì tòa án lại có quyền đưa ra cái chế tài về cái việc là hợp đồng vô hiệu hay không vô hiệu, tức là ngang hàng với cả cái quy định của luật nội dung đó. Thì đó là cái điểm mà băn khoăn đầu tiên của mình. Cái điểm thứ hai ở góc độ là bảo vệ quyền dân sự thì là nếu mà coi là cái việc mà vô hiệu hợp đồng khi mà vi phạm điều cấm là một cái phản ứng của cái luật nội dung đó, ở đây thực chất nó là một cái chế tài. Cái chế tài đó nó có thể là tù giam, phạt tiền, hay là tịch thu, hay là ở đây là vô hiệu hợp đồng, tức là không chấp nhận những cái quyền nghĩa vụ mà anh có thể có, không chấp nhận những cái quyền mà anh có thể có từ cái hợp đồng đó. Cái quyền từ hợp đồng thì chúng ta cũng hiểu là theo pháp luật thì quyền hợp đồng cũng là một quyền tài sản. Thì là nếu mà coi với cái cách nhìn như thế thì là cái chế tài vô hiệu hợp đồng cũng là một cái loại chế tài, và như vậy thì là tòa án có thể áp dụng một cái chế tài mà không được quy định trong luật nội dung. Thì đấy là cái băn khoăn thứ hai của mình. Và cái điểm thứ ba, tức là cũng là liên quan đến cái tính rõ ràng cũng như là tính có thể dự đoán của cái việc áp dụng pháp luật. Bởi vì là khi mà chúng ta nói đến là tòa án cân nhắc cái hiệu lực của giao dịch với tất cả những cái tình huống, những cái thực tiễn của cái giao dịch đó, thì đây là cái cách tiếp cận tương đối giống với cách tiếp cận của Common Law. Thế tuy nhiên là nó sẽ dẫn đến một cái hệ quả là cùng là một cái hành vi vi phạm một cái điều cấm giống nhau. Ví dụ như là cái điều cấm, cái điều 22 của pháp lệnh ngoại hối. Tuy nhiên là ông Hợp và ông Hiếu ký một cái hợp đồng với nhau cũng vi phạm. Sau đó ông Trung và ông Hợp cũng ký một cái hợp đồng cũng giống như thế. Tuy nhiên là nếu mà ra tòa tranh cãi thì vì là ông Trung và ông Hiếu là có những đặc điểm khác nhau, nên là cái giao dịch giữa ông Hợp và ông Hiếu có thể vô hiệu, và cái giao dịch giữa ông Hợp và ông Trung là có thể có hiệu lực. Đó là một cái khả năng. Và chính vì thế nên là mình có một cái băn khoăn thứ ba đối với cả cái tính rõ ràng và tính có thể dự đoán của cái hướng tiếp cận này. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái hướng tiếp cận cuối cùng của luật dân sự Đức mà lần trước chúng ta cũng đã khảo sát. Thì cái cách tiếp cận của của luật dân sự Đức
thì là tòa chỉ áp dụng pháp luật, tòa chỉ giải thích và áp dụng pháp luật, và tòa chỉ tuyên giao dịch vô hiệu nếu mà luật nội dung có quy định như vậy, hoặc là theo những cái cách giải thích của tòa án thì là luật nội dung được giải thích là như vậy, cần phải giải thích là như vậy. Thì các bạn thấy ở trên màn hình là cái điều 134 của luật dân sự Đức, và cái phần bôi đỏ kia chính là cái chỗ mà được tòa án giải thích mang cái ý nghĩa như là mình vừa mới nói. Thì tất nhiên là nếu mà từ cái góc độ tổ chức nhà nước thì cũng có thể có một cái lo ngại tương tự, tức là cái vai trò của tòa án sẽ bị đẩy lên quá cao bằng cái việc rằng là giải thích pháp luật thì là tòa án sẽ tạo thành luật. Đó là một cái quan ngại theo mình là hợp lý và luôn luôn tồn tại trong bất cứ một cái hệ thống xét xử nào. Tuy nhiên là mình nghĩ rằng là cái thứ nhất đó là cái vấn đề hiển nhiên của một cái hệ thống tòa án trong cái việc xét xử. Bởi vì dù muốn hay không thì chúng ta cũng phải thừa nhận một điều rằng là trong cái việc gọi là áp dụng và hiểu pháp luật thì là tòa án chính là nơi mà đưa ra cái giải thích cuối cùng. Chúng ta không thể trông chờ là luật pháp thì luôn luôn rõ ràng, đủ ý, hay là chúng ta trông chờ rằng là Quốc hội hay là Ủy ban Thường vụ Quốc hội hay một cái cơ quan có thẩm quyền tương đương sẽ luôn luôn là sẵn sàng đứng ra để giải thích cho các bên, cho người dân khi mà có cái điều luật nào đó khả thi. Chính vì thế nên là cái luật pháp nó mang cái ý nghĩa thực tế là được theo cái giải thích của tòa án, và đấy là một cái điều không thể khác được. Tuy nhiên là cái điểm quan trọng ở đây là tòa án trong cái việc giải thích pháp luật của mình phải tuân thủ những cái nguyên tắc về giải thích pháp luật. Và cái nguyên tắc quan trọng nhất theo mình là giữ đúng cái vai trò gian điểm về mặt chủ trương chính sách, hay là hướng đến những cái kết quả tìm kiếm những cái gọi là công lý, thông là giải thích pháp luật của mình. Theo mình là giải thích và áp dụng, và cái pháp luật đó nó có ý nghĩa là gì, nó được đọc hiểu là như thế nào đối với cả tại cái thời điểm nó được ban hành, thì phải giải thích nó mang cái ý nghĩa đó. Thế còn nếu mà nó dẫn đến một cái kết quả chưa hợp lý, hay là một cái tác động chưa được như ý đối với cả xã hội, thì đó là việc của cơ quan lập pháp. Và cơ quan lập pháp nếu mà đồng ý với cả cái quan điểm về cái tính chưa hợp lý đó, thì là cơ quan lập pháp sẽ thực thi cái vai trò của mình là cái cơ quan dân cử để mà sửa đổi, bổ sung cái quy định của pháp luật đó. Và tòa án lúc đó thì là cũng là trong cái việc giải thích pháp luật của mình thì cũng góp phần vào để đưa cái vấn đề đó trở thành một cái vấn đề mà gọi là cần phải được điều chỉnh. Thì lúc đó là cái hệ thống lập pháp sẽ lên tiếng và điều chỉnh lại cái quy định của pháp luật đó. Thì bây giờ chúng ta đã khảo sát 3 cái mô hình, 3 cách tiếp cận, và mình cũng không nói rằng là cái mô hình nào là hoàn chỉnh hay là gọi là không có vấn đề gì cả, mà mình chỉ đưa ra một cái nhận định là với 3 cái cách tiếp cận, 3 cái mô hình này, thì theo như mình thì cái cách tiếp cận của luật dân sự Đức là gần gũi, tương thích và có ít những vấn đề mang tính nguyên tắc nhất đối với cả mình. Tuy nhiên thì đó cũng là một cái câu hỏi nó rất là to lớn. Ở đây thì chúng ta chỉ tạm thời giả định rằng nếu mà luật của Việt Nam đi theo cái mô hình, đi theo cái cách tiếp cận của luật dân sự Đức thì nó sẽ như thế nào, nó cũng có giải thích được, nó có giải quyết được những cái vấn đề của chúng ta hay không. Thì là để trả lời câu hỏi đó thì chúng ta sẽ
sẽ thử tưởng tượng ra xem là cái điều 123 nếu mà chúng ta đi theo cách tiếp cận của Bộ luật dân sự Đức, của luật dân sự Đức thì trông nó sẽ như thế nào. Thì là ở trên màn hình các bạn thì mình sẽ gọi là diễn nôm ra một chút. Ở đây câu chữ về mặt lập pháp thì mình không dám lạm bàn, mình cũng không có cái chuyên môn và có cái năng lực làm cái việc đó, nhưng mà gọi là diễn nôm ra cái ý của cái điều khoản đó thì theo mình trông nó sẽ như thế này. Tức là vi phạm điều cấm của luật là một cái yêu cầu, thì nếu mà xảy ra cái điều đó thì cái bài test sẽ được áp dụng ở cái yếu tố thứ hai, tức là cái giao dịch, cái hiệu lực của cái giao dịch khi mà có cái vi phạm đó sẽ được xác định theo cái quy định tại cái điều cấm của luật. Tức là nói một cách dễ hình dung thì là nếu mà vi phạm điều 22 của pháp lệnh quản lý ngoại hối thì là sẽ xem là cái điều 22 đó hoặc là các quy định khác của pháp lệnh quản lý ngoại hối hoặc là những cái quy định khác có liên quan đến cái pháp lệnh quản lý ngoại hối nó quy định như thế nào về cái hậu quả đối với một giao dịch mà vi phạm với điều 22 đó. Đó là cái ý tưởng của mình trong cái trường hợp mà chúng ta đi theo cái mô hình và cái cách tiếp cận của luật dân sự Đức. Thì bây giờ lại giả dụ tiếp nữa là nếu mà cái mô hình này được chấp nhận và cái điều 123 như là mình tạm viết ra đây rất là nôm na được biến thành luật thì nó sẽ tác động đến cái cuộc sống như thế nào? Thì để trả lời câu hỏi đó thì mình lấy thêm một cái case study nữa, case study về cái hiệu lực của thỏa thuận bồi thường định trước theo cái cách mà trước đây chúng ta đã, nếu mà bạn nào mà có theo dõi thì chúng ta thấy rằng là chúng ta đã có một vài buổi để bàn luận về cái chủ đề này. Cái bồi thường định trước ở đây cũng là một cái tên gọi là rất là diễn nôm thôi, có nhiều cái cách dịch, nhưng mà cái điểm xuất phát của nó là liquidated damages theo cái luật common law, và cái agree sum hoặc là agree payment theo cái cách dịch của luật châu Âu. Thì chúng ta không quay trở lại cái việc phân tích cái bồi thường định trước này theo cái luật hiện hành của chúng ta nữa, bởi vì đấy là cái câu chuyện mà chúng ta đã làm rồi. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn nhận cái bồi thường định trước này trong cái ý tưởng là cái điều 123 sẽ được sửa đổi với cái tinh thần, cái cách tiếp cận của luật dân sự Đức. Thì với cái cách tiếp cận của luật dân sự Đức thì để trả lời cái câu hỏi về hiệu lực của thỏa thuận bồi thường định trước sẽ phải trả lời hai câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất thì là cái điều 302 của luật thương mại có phải là một điều cấm của luật? Nói cách khác là điều 302 có cho phép hoặc không cho phép các bên thỏa thuận về bồi thường khác với cả quy định tại cái điều khoản này. Để các bạn dễ theo dõi thì là điều 302 thì nói rằng là nếu mà bồi thường thì bồi thường tổn thất thực tế toàn bộ. Thì cái câu hỏi đặt ra là cái quy định đó, cái quy định tại điều 302 nó có phải điều cấm hay không? Nó có buộc các bên là phải tuân theo cái việc bồi thường là bồi thường toàn bộ hay không? Hay là nó có cho phép một cái khả năng nào đấy để quy định khác đi hay không? Thì đó là cái câu hỏi thứ nhất. Nếu cái câu trả lời cho câu hỏi thứ nhất là điều 302 không phải là một điều cấm thì cái câu chuyện sẽ dừng lại ở đó. Bởi vì nếu không phải là điều cấm thì sẽ không có cái vi phạm về điều cấm và sẽ không thể rơi vào được cái phạm vi điều chỉnh của cái điều 123, và do vậy nên là sẽ không có cái vấn đề là vô hiệu do vi phạm điều cấm. Nếu câu trả lời là có, điều 302 là một điều cấm và ở đây các bên đã có một cái hành vi là vi phạm cái điều cấm đó bằng cái việc là thỏa thuận về bồi thường định trước, tức là thỏa thuận một cái mức bồi thường khác với cả các nguyên tắc về bồi thường toàn bộ trong điều 302, thì chúng ta sẽ phải trả lời câu hỏi số 2, tức là cái điều 302 và những cái quy định của pháp luật liên quan quy định như thế nào đối với cả hiệu lực của một cái giao dịch dân sự trong trường hợp mà vi phạm cái điều 302. Thì đó là cái câu hỏi số 2 mà chúng ta cần phải trả lời.
Thì bây giờ chúng ta sẽ đi lần lượt để mà trả lời hai cái câu hỏi nêu trên. Để trả lời cho cái câu hỏi số 1 là 302 có phải là một điều cấm hay không, thì chúng ta tạm giả định là cái cách hiểu về cái điều cấm của chúng ta nó sẽ là theo nghĩa rộng nhất, tức là điều cấm ở đây chính là những cái quy định mang tính bắt buộc mà trong tiếng Anh hay là hệ thống luật châu Âu được dịch ra là mandatory rule, để phân biệt với cả cái gọi là default rule, tức là cũng quy định ở trong luật, tuy nhiên nó chỉ mang tính chất gọi là mặc định, tức là nếu mà các bên không thỏa thuận gì thì cái quy định mặc định đó nó sẽ được áp dụng. Tuy nhiên nếu các bên mà có thỏa thuận thì cái thỏa thuận đó sẽ có hiệu lực cao hơn, sẽ được áp dụng, nó sẽ gọi là prevail đối với cả các cái quy định mà mang tính mặc định đó. Thế nên thực chất cái câu chuyện của chúng ta phải trả lời ở đây là điều 302 là một quy định bắt buộc hay là một cái quy định mang tính chất mặc định. Để trả lời cái câu hỏi này thì chúng ta mình nghĩ là sẽ nên quay trở lại cái vấn đề mang tính chất gọi là học thuyết một chút, trong cái việc là pháp luật ngăn cấm hay là pháp luật quy định một cái điều khoản bắt buộc. Thì khi mà nói đến pháp luật ngăn cấm hay pháp luật đưa ra một cái quy định mang tính bắt buộc thì thực chất ở đây là pháp luật đang sử dụng cái quyền lực của mình để mà hạn chế một cái quyền tự do, quyền dân sự của một bên, của một cái chủ thể ở trong xã hội. Tức là khi mà hạn chế cái quyền theo hợp đồng, hay là hạn chế quyền tự do đi lại, hay hạn chế quyền gì đó, khi mà cấm đi lại tức là hạn chế quyền tự do đi lại, hay là nói là hợp đồng không được như thế này, không được như thế kia, thì đó chính là cái hạn chế đối với cả cái quyền tự do về hợp đồng, tự do về ý chí, tự do về định đoạt cái tài sản, mà những cái quyền tự do đó cũng được pháp luật bảo vệ, cũng được thực chất là được bảo vệ theo hiến pháp. Thì chúng ta sẽ thử khảo sát xem là cái vấn đề hạn chế quyền này nó được nhìn nhận như thế nào ở trên thế giới khi mà pháp luật muốn sử dụng cái quyền của mình để mà hạn chế một cái quyền tự do, một quyền dân sự. Thì là xuất phát từ một vài nước châu Âu, có lẽ xuất phát từ Pháp, từ Bỉ, Hà Lan gì đó, xong sau là được phát triển cao nhất ở Đức, và đến bây giờ thì nó thành một cái nguyên tắc gọi là phổ quát của các nước châu Âu, và cũng được rất nhiều những nước trên thế giới áp dụng hay là tuân thủ và đưa vào trong hiến pháp, trừ với những nước mà đang phát triển thì mình hiểu là trừ Mỹ. Mỹ thì áp dụng một cái cách nhìn nhận hơi khác một chút. Cái yêu cầu về bảo vệ quyền tự do là một cái điều mà rất là căn bản, rất là quan trọng đối với cả luật pháp của Mỹ. Tuy nhiên là cái Mỹ thì họ lại có một cái tiếp cận nó hơi khác so với cả cái phần còn lại. Thì cái phần còn lại ở đây mà mình đang muốn nói là trước hết là các nước châu Âu. Các nước châu Âu thì đến nay thì đã được đưa vào trong hiến pháp của châu Âu, và cái mình đang muốn nói đến là cái gọi là nguyên tắc tương xứng, tiếng Anh là Principle of Proportionality. Và cũng phải xin nói là những cái tên tiếng Việt ở đây là đều là do mình dịch cả. Mình cũng không biết là theo quan điểm chính thống đã có những cái tên dịch khác hay chưa thì mình cũng không biết, nhưng mà mình tạm dịch nó ra là nguyên tắc tương xứng. Thì đây là một cái nguyên tắc căn bản ở trong hiến pháp của châu Âu, và nó bao trùm tất cả các cái trường hợp khi mà một cái quốc gia thành viên muốn có một cái hành vi can thiệp cái quyền hoặc là quyền tự do của các công dân của mình,
thì là phải tuân thủ các cái nguyên tắc về nó phải tương xứng. Thế nào là nguyên tắc tương xứng? Thì chúng ta hiểu một cách gọi là rất là nôm na đơn giản, tức là nó phải, cái việc mà hạn chế quyền đấy nó phải chính đáng, nó phải cần thiết, và nó phải phù hợp, và nó phải tương xứng. Cụ thể là như thế nào? Cụ thể là ví dụ như là bây giờ đang rất là nóng bỏng đối với chúng ta là cái quyền hạn chế những quyền tự do đi lại và tự do làm việc, tự do gì đó của chúng ta vì lý do là dịch bệnh chẳng hạn. Thế thì cái việc mà hạn chế vì cái lý do dịch bệnh thì rõ ràng là rất là chính đáng rồi, rất là cần thiết rồi, không ai bàn cãi cái đấy cả. Cho đến cái thời điểm này thì chúng ta đều thấy rằng là cả cái thế giới thì không ai còn bàn cãi về cái điểm đó nữa. Tuy nhiên là có một cái điểm mà rất nhiều người vẫn còn đang bàn cãi là hạn chế ở mức độ nào, bằng cái biện pháp nào thì là phù hợp. Bởi vì chúng ta nếu mà quay trở lại cái câu chuyện của chúng ta trong 2 năm vừa rồi thì rõ ràng là mỗi một giai đoạn có một cái cách hạn chế khác nhau, tương ứng với cả cái tình hình, cái mức độ nghiêm trọng của dịch bệnh, chứ không thể nào mà ngay từ đầu gọi là vừa mới có tin về dịch một cái thì là đã phong tỏa toàn xã hội chẳng hạn. Như thế nó không có tương xứng, nó không có cần thiết, và cái quyền lợi của cái xã hội này mà mọi người tự do đi lại, tự do đi làm việc nó cao hơn nhiều so với cả cái lợi ích mà đang bảo vệ khi mà cái dịch bệnh nó chưa được bùng phát như thế. Thì đấy là cái bản chất của cái nguyên tắc tương xứng. Ví dụ như là quay trở lại, tức là cái câu chuyện về hạn chế cái quyền tự do hợp đồng thì cũng là như vậy. Tức là khi mà nhà nước hạn chế quyền tự do hợp đồng thì nhà nước cũng phải có những cái gọi là cái lợi ích chính đáng, và phải có cái luận giải về cái biện pháp mà mình đang áp dụng. Nếu mà chỉ là một phường xã đang có dịch bệnh thì phong tỏa cái phường xã đó, không thể nào mà lại phong tỏa cả thành phố. Hay là nếu mà có thể áp dụng cái biện pháp là đeo khẩu trang và khai báo y tế thì không cần thiết là phải phong tỏa, bởi vì phong tỏa thì là nó sẽ tác động, nó sẽ bảo vệ được tốt hơn, nhưng mà nó lại dẫn đến một cái hậu quả là nó gây thiệt hại đến cái quyền lợi về tự do đi lại và phát triển kinh tế. Thì cũng phải cân nhắc giữa hai cái yếu tố đó. Thì cái nguyên tắc tương xứng này nó được thể hiện thành một cái bài test, và cái bài test đó là một phần của cái học thuyết cũng như là cái thực tiễn xét xử của cái luật hiến pháp của các nước mà đã áp dụng cái nguyên tắc về tương xứng. Thì cái bài test đó là yêu cầu 4 cái yếu tố. Cái yếu tố thứ nhất, xin lỗi các bạn một chút. Cái yếu tố thứ nhất ở trong cái bài test đấy chính là phải có một cái mục đích. Mục đích ở đây là nó phải có cái hợp pháp, chính đáng và đủ quan trọng. Cái thứ hai là nó phải liên kết mật thiết đối với cả cái lợi ích cần bảo vệ. Nếu mà cái việc là hạn chế người ra đường thì là phải sử dụng những biện pháp như là khai báo y tế hoặc là giãn cách gì đó, nhưng không thể nói rằng là tôi hạn chế ra đường nên là tôi yêu cầu là chỉ những người nào mà có cái quyết toán thuế mới được ra đường. Như vậy là nó không có liên hệ với nhau. Và cái yếu tố cần thiết thì chúng ta cũng nói rồi, tức là cái biện pháp được lựa chọn ở đây là nếu mà có nhiều những cái biện pháp lựa chọn khác nhau thì là phải lựa chọn biện pháp nào gọi là hẹp nhất, đo ni đóng giày để xử lý đúng cái vấn đề mà chúng ta đang quan tâm thôi. Có một số nước thì sử dụng cái khái niệm là narrowly tailored, tức là nó phải tailor-made, đo ni đóng giày đến đúng cái vấn đề mà chúng ta cần xử lý. Và cái yếu tố cuối cùng tức là nó phải tương xứng. Thì ở đây là một cái yêu cầu về
balancing giữa hai cái pros and cons của hai cái vấn đề mà chúng ta đang bảo vệ, bởi vì cái nào cũng là quyền mà được cần thiết mà phải được pháp luật hiến pháp bảo vệ cả. Cái an ninh của xã hội trong việc bảo vệ về dịch bệnh cũng là lợi ích, và cái quyền tự do đi lại và tự do kinh doanh cũng là lợi ích. Chính vì thế nên là cần một cái cân đong đo đếm. Ví dụ như là cái trường hợp là nếu mà cái lợi ích của cái việc của cái việc mà tự do đi lại và kinh tế nó cao hơn, thì là vẫn phải áp dụng những cái biện pháp để đảm bảo cái quyền tự do đó. Và mình nghĩ là trong một thời gian dài cho đến nay thì là chính phủ vẫn nói rằng là phải có mục tiêu kép. Thì mình nghĩ là đấy chính là những cái ý tưởng cũng liên quan đến cái nguyên tắc tương xứng là ở cái điểm đó. Tuy nhiên là đâu là cái điểm cân bằng, đâu là cái điểm cần phải ưu tiên, đâu là cái điểm mà gọi là cái thời điểm mà lợi ích này cao hơn lợi ích kia, thì đó chính là vấn đề gọi là quản trị, và đấy là vấn đề về chính sách. Tuy nhiên là ở đây thì cái nguyên tắc tương xứng thì nó chỉ đưa ra một cái framework thôi, để cho cái người mà đưa ra chính sách phải tuân thủ những cái quy định này, cũng như là một cái framework cho tòa án trong cái trường hợp mà sử dụng cái tòa án mà có thẩm quyền về mặt tòa án hiến pháp hay là tòa án về hành chính, để bảo vệ lại, chống lại những cái quy định của nhà nước, những hành vi của nhà nước mà có thể hạn chế quá mức một cái quyền tự do hay là quyền dân sự. Thì vì sao mà mình lại phải gọi là giới thiệu với cả các bạn về cái nguyên tắc tương xứng? Bởi vì là mình thấy rằng là cái nguyên tắc tương xứng này nó sẽ liên quan đến cái câu chuyện mà chúng ta đang xem xét ở cái câu hỏi thứ nhất, là về mặt hiệu lực của bồi thường định trước theo luật Việt Nam. Vì sao nó lại liên quan? Bởi vì là nó sẽ cung cấp cho chúng ta một cái cách nhìn, một cái cách giải thích đối với cả cái điều 302 của luật thương mại. Các bạn thấy ở trên màn hình là cái điều 302 của luật thương mại. Điều 302 này có nhiều cách hiểu, nhiều cách giải thích. Một trong những cách giải thích thì đây là một cái điều cấm, hay là đây là một cái điều khoản bắt buộc, một cái mandatory rule. Điều 302 ghi nhận cái nguyên tắc bồi thường tổn thất toàn bộ và ngăn cản, cấm các bên không được thỏa thuận khác đi. Đó là một cái cách giải thích, và cái cách giải thích đó có vẻ như đang được áp dụng và làm căn cứ cho những cái nhận xét, những cái quan điểm, những cái phán quyết về việc là bồi thường định trước là vi phạm pháp luật, vi phạm cái điều 302, và do vậy là vô hiệu. Đấy là một cái cách nhìn. Cái cách nhìn thứ hai thì sẽ là không phải, cái điều 302 chỉ là điều khoản mặc định thôi. Tức là chỉ khi mà các bên không có thỏa thuận khác đi thì nó mới được áp dụng. Thế còn nếu mà đã thỏa thuận khác đi thì là cái thỏa thuận khác đấy nó sẽ được áp dụng, và không áp dụng cái quy định bồi thường toàn bộ tại điều 302 nữa. Và do vậy là không có cái câu chuyện vi phạm điều 302, bởi vì điều 302 cho phép các bên thỏa thuận khác đi. Thế thì cái cách giải thích nào là cách giải thích đúng? Thì với những cái nền tảng hiện tại, những nguyên tắc hiện tại, thì mình nghĩ là gần như không thể trả lời được câu hỏi đấy, bởi vì chúng ta cũng không có một cái nguyên tắc, một cái căn cứ nào cả. Chỉ là cái việc đơn thuần là giải thích. Giải thích thì nếu mà về mặt câu chữ thì đúng là cũng không có chỗ nào mà ngăn cấm cả. Nhưng mà mình nghĩ rằng là vẫn có thể giải thích cái điều 302 là một cái quy định mà pháp luật nói rằng là ông phải làm A và ông
không làm A tức là ông vi phạm cái quy định đó, thì mình nghĩ rằng là nếu mà giải thích theo nghĩa rộng nhất thì cái giải thích đó cũng vẫn có thể hiểu được, chứ không nhất nhất là phải có cái từ là ngăn cấm hay là những cái ngôn ngữ có liên quan ở đó thì mình có thể đọc hiểu là điều ngăn cấm. Chỉ có cái điều rằng là khi mà chúng ta nhìn nhận từ cái nguyên tắc tương xứng ấy, thì chúng ta sẽ thấy rằng là áp dụng cái bài test 4 bước vào trong cái việc đánh giá cái điều 302 thì cái câu hỏi đầu tiên chúng ta đặt ra là cái lợi ích mà cần bảo vệ của cái điều 302 là cái gì. Nếu mà nó muốn là một cái quy định bắt buộc, là một cái điều cấm, thì nó phải đáp ứng 4 cái yêu cầu của cái nguyên tắc tương xứng. Và cái yêu cầu đầu tiên là cái lợi ích chính đáng mà cần bảo vệ là gì. Thì theo quan điểm của mình thì cái lợi ích chính đáng ở đây là để bảo vệ một bên hợp đồng khỏi bị một cái mức bồi thường quá mức. Đó là một cái khả năng thực tế, không phải là không xảy ra. Cái việc hợp đồng giữa ông Trung và ông Hiếu quy định với nhau là bán cho nhau một cái gì đó, một cái máy tính, bảo là nếu mà vi phạm thì là đền 1 tỷ đồng chẳng hạn, thì hoặc là nói rằng là cứ mỗi ngày mà chậm là đền cho xây dựng công trình, mỗi ngày bị chậm là đền cho 2% giá trị hợp đồng chẳng hạn, và cũng không có một cái giới hạn nào cả. Thế là cái người chủ thầu đấy bỏ 70-80% cái giá trị hợp đồng ra để xây dựng rồi, bây giờ cứ mỗi ngày đền như thế, chỉ 2 tháng sau là sạt nghiệp. Thì đó, mình nghĩ đó là cái lợi ích mà cần bảo vệ. Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng là mặc dù là cái lợi ích đó là hợp lý, nhưng mà nó không phải là mọi cái giao dịch nó đều có cái quy định như thế, mà có lẽ là nó chỉ là một cái thiểu số thôi. Thế còn cái trường hợp đa số vẫn là cái mức mà các bên thỏa thuận về bồi thường định trước là bình thường, là hợp lý. Vì thực tế là các bên trong đa phần các trường hợp chính là cái người bảo vệ tốt nhất cho cái lợi ích của mình. Họ biết họ đang làm gì. Mình với cả ông Hiếu đều là người được học luật, làm luật cả, đều biết là mình thỏa thuận cái gì. Thế nên là nếu mà ông Hiếu bảo là cứ mỗi ngày mà anh chậm giao cho em, anh phải trả em 1 tỷ hạn, làm gì có chuyện đấy, thế thì ông đi ở chỗ khác mà mua, tôi chả mua bán gì với ông cả. Thế thì chúng ta thấy rằng là đúng là có lợi ích bảo vệ, nhưng mà không phải luôn luôn là cái lợi ích đấy nó cái khả năng mà vi phạm đấy đều xảy ra. Nói một cách nôm na, tức là ở đây là chỉ là con sâu làm rồng nồi canh thôi. Trong vô vàn trường hợp thì cũng có những trường hợp mà yêu cầu thỏa thuận bồi thường quá mức. Nếu mà như vậy thì phải có một cái cách nào đó thu hẹp hơn cái điều ngăn cấm đó, thu hẹp hơn cái hạn chế đó để mà xử lý đúng cái con sâu đó thôi. Thế còn vớt ra nồi canh đun lên một lúc vẫn ăn được. Hoặc là những cái người mà hư hỏng sai trái đó thì xử lý riêng họ thôi. Thế còn tất cả mọi người mà không hư hỏng sai trái thì cứ để cho họ hoạt động. Và trên thực tế là ở đây là cái chế định bồi thường định trước là nó có một ý nghĩa về mặt thực tiễn, về mặt thương mại rất là quan trọng trong các cái giao dịch, chứ không phải không. Cái lợi ích mà của các bên khi mà áp dụng cái thỏa thuận bồi thường định trước cũng là rất quan trọng. Bởi vì chúng ta thấy rằng là ví dụ đặc biệt là trong cái lĩnh vực xây dựng chẳng hạn, xác định bồi thường theo tổn thất thực tế là rất là khó khăn. Trong khi mà các cái công trình xây dựng chậm hàng ngày hàng giờ, thế thì họ sẽ nói luôn là cứ mỗi một ngày chậm là bao nhiêu tiền đấy, cho đến một cái mức giới hạn là bao nhiêu đấy, 5%, 10%, 20% giá trị hợp đồng. Thì là cả hai bên đều tự nguyện, tự chủ và đều rất là vui vẻ với cả cái cơ chế đó. Bên chủ thầu cũng hiểu rõ được là cái giới hạn trách nhiệm của mình, như là cái hậu quả của mình đối với cả cái việc chậm trễ, nên là cũng phải dồn sức dồn người để mà tránh cái việc bồi thường đó. Thế thì nếu mà thực tế là cái câu chuyện về cái lợi ích cần bảo vệ cũng như là
có một cái khả năng để mà bảo vệ cái quyền đó hẹp hơn cái cách mà ngăn cấm toàn bộ theo cái hướng giải thích thứ nhất của điều 302, thì có vẻ như là điều 302 sẽ không đáp ứng nguyên tắc tương xứng. Thì để trả lời câu hỏi đó thì chúng ta sẽ đi đến cái xem là các cái hệ thống pháp luật khác đang xử lý cái vấn đề bồi thường định trước như thế nào. Thì là ở trên màn hình thì chúng ta thấy rằng là đây là cái cách mà hệ thống luật của nước Anh xử lý cái vấn đề bồi thường định trước, cũng là để xử lý cái quan ngại là các bên sẽ bắt bồi thường quá mức, và bồi thường quá mức ở đó thì đấy thì nó biến thành cái phạt. Chúng ta thì biết là về mặt gọi là lý thuyết thì hệ thống luật nước Anh không chấp nhận cái phạt, tuy nhiên là ở trong cái trường hợp này thì chúng ta cũng hiểu rằng là để bảo vệ các bên khỏi một cái mức phạt mà một cái bồi thường quá mức, thì là luật của Anh đưa ra một cái yêu cầu là cái thỏa thuận về bồi thường định trước nó phải là một cái mức ước đoán trung thực các cái thiệt hại có thể xảy ra do cái hành vi vi phạm. Nếu mà vi phạm cái quy định này thì là cái thỏa thuận về liquidated damages nó sẽ không có hiệu lực, và nếu mà đáp ứng được cái quy định này thì là thỏa thuận đấy có hiệu lực. Thì ở đây là một cái cách mà quy định mình nghĩ rằng là vừa đủ để mà xử lý cái lo ngại về bồi thường quá mức. Thì cái cách tiếp cận này cũng được đưa vào trong cái dự thảo luật hợp đồng châu Âu. Các bạn có thể thấy ở trên màn hình, đặc biệt là cái phần mình bôi đỏ, cũng đưa ra một cái đánh giá, một cái test, tức là grossly excessive, liên quan đến cái loss, tức là nó quá đắt, nó vượt quá cái mức của cái thiệt hại, thì là tòa án có quyền là điều chỉnh cái thỏa thuận của các bên về một cái mức hợp lý. Thì ở đây mình không có bình luận về cái thẩm quyền của tòa án là điều chỉnh, nó là một cái hướng tiếp cận khác, nó không đi theo cái hướng là tuyệt đối hóa, là chấp nhận hay là bác bỏ, có hiệu lực hay là vô hiệu, hay là enforceable, unenforceable. Mà luật châu Âu như chúng ta tìm hiểu từ bài trước thì họ đưa ra một cái hướng tiếp cận, họ trao cho tòa án một cái quyền rộng hơn trong cái việc là điều chỉnh những cái thỏa thuận của các bên về cái mức hợp lý. Và mình cũng hiểu rằng là cái cách tiếp cận này thì cũng là cái cách tiếp cận mà đang được chấp nhận ở trong cái luật mẫu của UNIDROIT. Bạn nào mà có quan tâm thì tìm hiểu, thì mình thấy rằng là đây cũng là một cái quy định mà đến nay thì là phổ biến và rõ ràng là vừa đủ để xử lý cái lo ngại, và có vẻ như cũng không phải là khó khăn gì cả, một cái giải pháp rất là đơn giản thôi. Lo ngại về bồi thường quá mức thì xử lý vấn đề bồi thường quá mức, đó là tương xứng. Nếu vậy thì quay trở lại cái câu chuyện của chúng ta về cái cách giải thích và đọc hiểu cái điều 302, thì chúng ta thấy rằng là cái điều 302 nếu mà hiểu theo cái nghĩa là mandatory rule hay là một cái điều cấm của luật thì nó không đáp ứng. Nếu mà như vậy thì phải giải thích nó, đấy là một cái điều khoản mặc định, tức là pháp luật chỉ dữ liệu là các bên nếu mà không có thỏa thuận gì khác thì đó sẽ là quy định được ưu tiên áp dụng, chứ nó không phải là một cái quy định mang tính ngăn cấm là các bên không được làm khác đi. Và trong trường mực như thế thì là cái điều 302 nó không còn vi phạm cái nguyên tắc tương xứng nữa, bởi vì là nó không có hạn chế các quyền các bên trong cái việc là tự do thỏa thuận. Thì nếu mà với cái việc mà áp dụng cái nguyên tắc tương xứng mà chúng ta vừa mới trao đổi đó vào trong việc quy định của pháp luật, và đặc biệt là quy định trong lĩnh vực luật tư private law, mà các cái luật tương xứng của chúng ta tiêu biểu nhất ở đây là cái bộ luật dân sự cũng như là luật thương mại, thì chúng ta từ góc độ luật so sánh chúng ta thấy một cái điều là rất ít các cái quy định của luật vượt khỏi cái bài test về nguyên tắc tương xứng. Và
cái kết quả là gần như toàn bộ những quy định của private law được hiểu và giải thích mang ý nghĩa của điều khoản mặc định, tức là các bên có quyền quy định khác đi. Chỉ có một nhóm nhỏ các cái điều khoản mà được quy định để bảo vệ lợi ích công cộng, hay là bảo vệ một bên yếu thế, hay là cái xu hướng gần đây là bảo vệ cái yêu cầu mà gọi là good faith và fair dealing với cái tư cách là một phần của cái yêu cầu của public policy. Thì đấy là ba cái căn cứ mà có thể cho phép nhà nước hay là luật công đưa ra những cái hạn chế về quyền tự do, quyền dân sự, và cụ thể là quyền tự do hợp đồng. Và các cái quy định đó nó còn lại rất là ít, rất là hẹp, và nó phải được quy định rất là cụ thể. Ví dụ như là muốn bảo vệ cái lợi ích nào thì phải nói rõ là cái lợi ích đó, và chỉ gọi là đo ni đóng giày để xử lý đúng cái lợi ích đấy thôi. Nếu mà cái quan ngại là bảo vệ người tiêu dùng, quan ngại là bảo vệ cái người lao động trong quan hệ lao động, hay là bảo vệ cái bên được bảo hiểm trong quan hệ về hợp đồng bảo hiểm, thì thường là họ chọn cách là xử lý bằng những cái luật riêng cho những lĩnh vực đó, và không đưa ra các cái can thiệp vào các nguyên tắc chung của hợp đồng, bởi vì sẽ rất là khó để vượt qua được cái bài test nếu mà áp dụng chung cho toàn bộ cái quy định về hợp đồng. Đó là cái thực tiễn đến nay nếu mà nhìn từ góc độ luật so sánh. Tuy nhiên là các cái dự thảo luật hợp đồng của châu Âu cũng như là cái mô hình UNIDROIT mà mình có dẫn chiếu đến còn đi xa hơn là như thế. Đi xa hơn ở cái chỗ là vẫn e ngại rằng là đâu đó có một cái lăn tăn về cái việc là giải thích một cái điều khoản là bắt buộc hay là mặc định. Và vì vậy thì cái dự thảo luật hợp đồng châu Âu đưa ra một cái nguyên tắc tối thượng ở cái điều là 102, cái gọi là party autonomy, cái nguyên tắc về quyền tự chủ của các bên trong hợp đồng. Và cái nguyên tắc này thì nó nói rằng là tất cả những cái quy định trong cái điều luật, cái bộ luật này là quy định mặc định. Các bên có quyền thay đổi nó, sửa đổi nó, hay là từ chối không áp dụng nó, trừ khi là cái luật này quy định khác đi. Cái quy định khác đi tức là như thế nào? Tức là trong cái dự thảo luật mẫu này có một số chỗ mà luật nói rằng là đây là quy định bắt buộc và các bên không được thay đổi nó. Tức là cái cách tiếp cận ngược lại với cả cái cách tiếp cận hiện tại mà chúng ta đôi khi gặp ở trong cái bộ luật dân sự của chúng ta, nói rằng là trừ trường hợp các bên quy định khác thì sẽ thế này thế kia. Thì với cái cách quy định đó thì chúng ta hiểu đấy chính là cái điều khoản mặc định. Tuy nhiên là cái quy định đó thì nó lại đang chiếm một số ít ở trong cái bộ luật dân sự. Thế còn cái cách tiếp cận của luật, dự thảo luật hợp đồng châu Âu thì nói rằng là một điều khoản nó sẽ là mặc định trừ khi mà quy định khác. Tức là lúc đó là cái công việc của một cái người đọc luật như chúng ta là tương đối dễ. Chỗ nào là bắt buộc thì nó phải nói là bắt buộc, còn lại là tôi cứ biết là đấy là mặc định. Thế thì đây là cái ví dụ về cái cách mà dự thảo luật hợp đồng châu Âu đang xử lý. Ở cái điều khoản 9401 quy định về cái điều khoản unfair terms, tức là chúng ta đã biết là unfair terms đấy là để bảo vệ cái bên lợi ích của cái bên yếu thế. Thì cái điều này nó nói rõ, tức là cái đặc tính bắt buộc của những cái điều khoản sau, và quy định rằng là các bên không được loại trừ cái việc áp dụng của cái điều khoản này hay là thay đổi những cái tác động của nó. Thì đấy là cái việc gọi là đo ni đóng giày để xử lý các cái lợi ích đặc thù mà pháp luật cần bảo vệ.
ở đây là cái dự thảo luật hợp đồng châu Âu cần bảo vệ. Tương tự với cả cái quy định về good faith và fair dealing thì là cũng có một cái quy định nói rằng là cái nghĩa vụ này không thể bị loại trừ hoặc là hạn chế bởi hợp đồng, bởi vì đây đã là cái yêu cầu của public policy rồi. Luật châu Âu hướng tới một cái quan hệ hợp đồng mà trong đấy là các bên phải thiện chí trung thực với nhau, thế nên là không thể nào mà loại bỏ cái nguyên tắc đấy bằng hợp đồng nói rằng là trong cái quan hệ hợp đồng này là các bên không cần thiện chí trung thực. Cái public policy của châu Âu không cho phép các bên làm điều đó. Thì đến đây thì chúng ta đã cảm thấy là chúng ta đã trả lời được cái câu hỏi số 1 về điều 302 có phải là một điều cấm hay không, và vi phạm điều 302 thì có phải vi phạm điều cấm hay không. Thì có lẽ là đối với mình thì mình cảm thấy là mình đã trả lời được cái câu hỏi đó. Tuy nhiên là để trả lời được câu hỏi đó thì là với cái hệ thống luật hiện tại của Việt Nam thì là chúng ta chưa có đủ những cái nguyên tắc, những cái quy định, những cái học thuyết để mà giúp chúng ta trả lời. Thì bắt buộc là chúng ta sẽ phải vay mượn từ những cái hệ thống mà phát triển hơn. Thì đó là cái cách lý giải của mình đối với cả cái câu hỏi thứ nhất về cái điều 302. Bây giờ đi đến cái câu hỏi số 2 là giả định là pháp luật Việt Nam quy định rõ ràng là điều 302 là một điều cấm, đúng không? Sau khi cân nhắc tất cả các vấn đề lợi ích công tư thế này thế nọ thì Quốc hội Việt Nam quy định là cái bồi thường thiệt hại ở trong điều 302 là một cái điều bắt buộc phải quy định như thế. Thế thì chúng ta sẽ đi đến cái câu hỏi số 2, tức là nếu vi phạm một cái quy định như vậy, một cái quy định bắt buộc như vậy thì cái hậu quả của nó sẽ là gì? Bởi vì chúng ta hiện thấy rằng là cái cách tiếp cận hiện tại là không phải là một cách tiếp cận tuyệt đối, tức là cứ vi phạm một cái điều cấm thì dẫn đến vô hiệu, mà cái hậu quả của cái vi phạm đó sẽ phải căn cứ vào cái luật nội dung, và đây chính là cái luật đang bị vi phạm. Thế nên là chúng ta sẽ phải tìm hiểu xem là ok, trong trường hợp đấy thì vi phạm điều 302 thì điều 302 nói cái gì, hoặc là vi phạm cái pháp lệnh ngoại hối thì pháp lệnh ngoại hối nói cái gì, hay là cái nghị định về hướng dẫn các cái xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực ngoại hối nói cái gì. Thì đó là cái câu hỏi số 2. Thì chúng ta sẽ đi đến cái câu hỏi số 2. Thì cái câu hỏi số 2 đối với cả mình thì là nó đơn thuần là một cái vấn đề của giải thích pháp luật. Tức là ở đây là tòa án sẽ giữ cái vai trò là người giải thích pháp luật như là cái vai trò truyền thống và căn bản của tòa án. Ở đây là bây giờ là không còn những cái gọi là yếu tố chủ quan của các bên tham gia giao dịch nữa. Khi mà chú công an giữ các bạn lại ở đường vì vượt quá tốc độ chẳng hạn, thì không cần biết xem là có phải gia đình chính sách hay là người có công cách mạng hay là người tốt người xấu gì cả. Vượt luật là chú cứ bắn tốc độ đã, xem là vượt quá bao nhiêu thì là sẽ có khung xử lý. Vượt đến nặng đến mức nào đó thì là sẽ phải thu bằng lái, và nặng đến mức nào đó thì xử lý hình sự. Thì đó là cái cách mà giải thích pháp luật. Thì giải thích pháp luật đối với mình và như là rất nhiều các bạn lần trước có quan tâm, cũng là một cái chủ đề rất là quan trọng và thú vị. Tuy nhiên là mình nghĩ là nó không phải là một cái chủ đề mà trực tiếp có liên quan đến buổi ngày hôm nay. Cũng như là về mặt thời gian thì mình nghĩ rằng là trong một vài cái slide sẽ không thể nào mà bàn thảo được cái vấn đề này, bởi vì bản thân nó là cả một cái chủ đề quan trọng và rộng lớn. Chính vì thế nên là mình chỉ cung cấp cho các bạn một số những cái thông tin có liên quan về cái nguyên tắc giải thích luật theo góc nhìn của luật Việt Nam, luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật, cũng như là cái cách giải thích mà tòa án Đức đang áp dụng, và một số những cái nguyên tắc về giải thích luật ở trong common law, mà cụ thể ở đây là cái nguyên tắc gọi là principle of legality. Để các bạn gọi là bạn nào có cái quan tâm thì
thì tìm hiểu thêm, và chúng ta sẽ trao đổi về cái vấn đề giải thích pháp luật trong một cái buổi khác, một cái sự kiện khác. Chỉ có cái điều mà mình muốn nói ở đây liên quan đến cái giải thích pháp luật là nó thú vị với mình ở cái chỗ là một khi tòa án đã giải thích pháp luật một cái điều luật cụ thể, ví dụ như là tòa giải thích rằng là cái điều 22 của pháp lệnh ngoại hối, mặc dù nó liệt kê các cái hành vi về ghi giá hợp đồng và thanh toán bằng ngoại hối ngang hàng với nhau, nhưng mà cái mục đích của cái pháp lệnh đó thì là ngăn cản các cái hành vi sử dụng ngoại hối trên đất, trong đất lãnh thổ Việt Nam, và cái việc mà các bên thực sự cầm cái đồng ngoại hối trao trả cho nhau là cái vi phạm nghiêm trọng, và đấy là cái lợi ích mà quan trọng hơn, cốt lõi hơn mà cần bảo vệ. Chính vì thế nên là nếu mà xảy ra cái hành vi đó thì là pháp luật sẽ phải có một cái chế tài nặng hơn. Pháp luật không thể chấp nhận được cái việc là lại có thể để cho các bên trong hợp đồng cầm cái đồng đô la đưa cho nhau trực tiếp. Chính vì thế nên là cái trường hợp đó là cái luật, cái điều 22 của pháp lệnh ngoại hối nó phải được giải thích là vi phạm cái việc thanh toán bằng ngoại hối thì phải vô hiệu. Thế còn cái việc mà vi phạm về định giá bằng ngoại hối nó kém nghiêm trọng hơn, và trên thực tế là cũng không có cái hành vi là cầm cái đồng ngoại hối thanh toán cho nhau, mà chỉ cái giá trị nó được điều chỉnh theo cái tỷ giá của đồng đô la chẳng hạn, và như vậy là pháp luật vẫn có thể gọi là dung thứ cho cái hành vi đó, không nhất thiết là phải đối xử bằng cái hành vi là bằng cái chế tài là vi phạm hợp đồng, và có thể để cho cái việc là xử lý hành chính là đủ. Ví dụ là tòa án muốn giải thích như vậy chẳng hạn, thì là cái giải thích đó nó sẽ thực tế biến thành một phần của cái điều 22 cũng như là cái pháp lệnh để quản lý ngoại hối. Và khi mà nó đã trở thành một phần rồi thì là nó sẽ áp dụng cho tất cả mọi người, cho tất cả các cái giao dịch. Giao dịch của ông Hợp và ông Hiếu cũng subject vào cái giải thích đó, và giao dịch của ông Trung và ông Hợp cũng sẽ subject vào cái giải thích đó, chứ sẽ không phải là vì ông Trung gọi là tốt bụng ngoan ngoãn hơn nên là sẽ gọi là không bị cái chế tài vô hiệu, mặc dù là cả hai cái giao dịch đều có một cái điểm như nhau. Thì đó là cái điểm mà mình nghĩ là thú vị liên quan đến câu chuyện là giải thích pháp luật và cái chức năng để giải thích pháp luật của tòa án. Thì mình nghĩ là đến đây thì chúng ta đã khép lại được cái việc là trả lời hai cái câu hỏi trong cái tình huống về vô hiệu do cái thỏa thuận về bồi thường định trước, trong cái góc nhìn là phân tích cái điều 302. Thì là trước khi mà kết thúc, trước khi khép lại thì là mình sẽ có một vài cái điểm gọi là cốt lại mà mình muốn chia sẻ ở trong cái phần trình bày ngày hôm nay. Thì thứ nhất là theo quan điểm của mình thì cái chế định về cái chế định mà vô hiệu do vi phạm điều cấm cần phải được hoàn thiện. Ở đây là chúng ta cần một cái bài test để có thể phân định được, xác định được cái trường hợp mà hợp đồng vi phạm luật và bị vô hiệu, và cái trường hợp là hợp đồng vi phạm luật nhưng không bị vô hiệu. Theo mình nghĩ rằng là chúng ta cần phải phát triển và bổ sung một cái bài test, một cái tiêu chí để có thể cho phép tòa án có cái thẩm quyền cân nhắc những cái yếu tố liên quan và đi đến hai cái kết quả như vậy trong những cái trường hợp vi phạm khác nhau. Đó là cái điểm thứ nhất. Cái điểm số 2 là mình nghĩ là cần phải bổ sung cái quy định để xác định điều cấm của luật, hay là nói cách khác là để phân biệt rộng hơn là quy định bắt buộc và quy định mặc định, bởi vì là đây cũng là một cái điểm rất là cần thiết, rất là then chốt trong việc gọi là
tuân thủ pháp luật, bởi vì nếu mà không thì chúng ta sẽ không biết đâu là cái việc mình được làm và cái việc đâu là vi phạm cả. Nếu mà đi theo quan điểm gọi là rất là bảo thủ thì chỗ nào cũng có thể nói rằng là đấy là quy định bắt buộc chẳng hạn, và với cái cách nhìn như thế thì đấy sẽ là một cái xâm hại rất là nguy hiểm đến cái quyền tự do hợp đồng. Quyền tự do hợp đồng nó lúc đấy nó chỉ còn là một cái vỏ thôi, mà không còn cái ruột nữa. Và cái điểm số 3 mà mình muốn chia sẻ, tức là mình muốn hướng đến cái sự áp dụng cái nguyên tắc tương xứng vào trong việc giải thích pháp luật. Cụ thể là cái tình huống mà nếu không có quy định rõ là quy định bắt buộc hay quy định mặc định thì sẽ đưa cái nguyên tắc tương xứng vào để đánh giá, và nếu mà không vượt qua được cái bài test về nguyên tắc tương xứng thì sẽ coi là quy định đấy nó chỉ là quy định mặc định, bởi vì là nó đã trong nguyên tắc tương xứng. Tuy nhiên là ở cái điểm số 3 này thì mình cũng hiểu và mình cho rằng là nó là cái vấn đề lớn hơn của luật hiến pháp, và có lẽ là mình sẽ không đi sâu vào cái vấn đề này. Đây là một cái chủ đề lớn hơn, quan trọng hơn, phổ quát hơn, nhưng mà nó nằm ở trong cái mảng luật hiến pháp, luật công, thì có lẽ là nhường lại cho các cái chuyên gia có cái kiến thức và cái quan tâm hơn về cái vấn đề luật hiến pháp, luật công để xử lý cái vấn đề này. Thì đấy là tất cả những cái gì mà mình muốn trình bày trong cái buổi hôm nay. Cảm ơn tất cả các bạn, và sau đây thì nhường lời lại cho ban điều hành để mà có cái phần câu hỏi và thảo luận. Thì cảm ơn các bạn. Cảm ơn anh Trung rất nhiều. Không hiểu cái camera của em có vấn đề gì thì nó bị tắt đi, không sao. Em có một số câu hỏi của các anh chị đưa ra ở trong cái phần chat box, thì bây giờ em sẽ đi qua từng cái câu hỏi một. Và hôm nay cũng rất vui là có cả anh Trương Nhật Quang ở đây, thì anh Quang có một số người chia sẻ về mặt thực tế, thì lát nữa em cũng sẽ mời anh Quang sẽ có chia sẻ mặt thực tế hơn. Thì em sẽ đi có một số cái câu hỏi là lúc nãy anh Quang có đưa ra một cái góc nhìn mà em nghĩ cũng rất là hấp dẫn trong cái việc rằng là giải thích luật. Tại vì anh Quang có nói đến rằng là trong cái điều 14.2 của cái hiến pháp năm 2013 của Việt Nam đó, thì có nói rằng là quyền con người, quyền công dân chỉ có thể bị hạn chế theo quy định của luật trong trường hợp cần thiết vì lý do quốc phòng, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, đạo đức xã hội, sức khỏe của cộng đồng. Và nếu mà nhìn nhận như này thì theo cái điều 14.2 thì quyền chỉ có thể bị hạn chế bởi quy định của luật. Do vậy, quyền tự do thỏa thuận chỉ có thể bị hạn chế bởi luật. Và khi áp dụng cái nguyên tắc này vào Bộ luật dân sự 2015 thì quy định của hiến pháp năm 2003 được giải thích là điều cấm của luật. Đấy là đặt trong cái bối cảnh giải thích cái điều em hiểu là trong cái điều 302. Không hiểu là anh Trung có một cái góc nhìn gì về cái nguyên tắc của Việt Nam liên quan đến cái điểm này không? Sorry, mọi người là cái mic của mình nó bị muted một lúc. Em cảm ơn anh Quang rất là nhiều. Anh Quang đưa ra một cái vấn đề nó rất là đúng và nó rất là thú vị. Chỉ có cái điều rằng là cái này thì bàn nhiều về cái luật hiến pháp, luật công, chính vì thế nên là em chỉ đưa ra cái gọi là cái góc nhìn của mình thôi, không dám nói sâu, bởi vì là em thì quan tâm nhiều hơn đến mảng luật tư và luật hợp đồng. Anh nói đến cái điều 14.2 rất là chính xác, và đấy là cái cơ sở của cái vấn đề mà chúng ta bàn ngày hôm nay, tức là cái cơ sở mà cho phép nhà nước sử dụng cái quyền lực của mình để hạn chế hoặc can thiệp một cái quyền tự do. Tuy nhiên thì cái điều 14.2 nếu mà nhìn từ góc độ luật hiến pháp thì nó chỉ được coi là một cái gọi là limitation clause, tức là nó chỉ ra là khi nào thì nhà nước có thể can thiệp, và nhà nước phải can thiệp bằng cách nào? Bằng cách là ban hành luật. Tức là không thể nào mà gọi là một chú công an ra bảo là tôi phạt ông Hiếu vì ông vi phạm giãn cách nên là bây giờ tôi bắt ông hít đất. Luật không có chỗ nào nói là hít đất, nên là chú công an bảo hít đất, nghĩ là không đúng, đúng không? Luật phải quy định. Thế nên là nếu mà miễn là luật có quy định, luật nói rằng là từ nay vi phạm giãn cách thì bắt hít đất, như vậy là đã đáp ứng được cái limitation clause ở trong cái điều 14.2.
Tuy nhiên là cái mà còn thiếu ở đây chính là cái nguyên tắc tương xứng, cái proportionality cơ. Tại sao mà vi phạm giãn cách lại bắt hít đất? Hít đất thì có liên quan gì? Hay là hít đất thì nó xâm phạm cái danh dự nhân phẩm có cao quá không so với cả cái lợi ích là đang bảo vệ là không được đi ra ngoài đường? Tại sao lại bắt người ta hít đất? Thế thì bao nhiêu trăm nghìn con mắt nhìn vào như thế, khác gì là luật đánh roi của luật Sharia, của luật Hồi giáo. Tại sao ông lại bắt người ta hít đất? Nộp phạt thì nộp phạt mà chế tài gì thì phải tương xứng chứ. Thì em hiểu rằng là cái điều 14.2 chưa quy định và chưa bao hàm cái nguyên tắc tương xứng được thể hiện ở trong luật hiến pháp của rất nhiều nước, và bây giờ là ở trong luật hiến pháp của châu Âu, như là mình có trao đổi lúc ban nãy. Thì em nghĩ rằng là đây là một cái vấn đề rất là lớn, rất là quan trọng, mà em nghĩ rằng là từ góc độ luật hiến pháp, từ góc độ luật công thì có lẽ là các cái chuyên gia phải dành một cái quan tâm rất là lớn đối với cả cái vấn đề này. Nhưng mà từ cái góc nhìn của em thì em hiểu rằng là cái điều 14.2 chưa có cái yêu cầu về nguyên tắc về tương xứng, chỉ có cái nguyên tắc gọi là limitation thôi. Tức là ví dụ là kể cả là như ban nãy chúng ta nói đấy, tòa án muốn áp dụng một cái chế tài thì không phải là chế tài mà do tòa án tự nghĩ ra được, phải xem luật nội dung nó quy định chế tài không thì tòa án mới được áp dụng. Thì đấy là cái hiểu của em về cái điều 14.2. Em cảm ơn anh Trung. Em có nhìn thấy cái chat của anh Quang, không biết anh Quang muốn chia sẻ thêm gì về cái điểm này, hoặc là một số cái điểm về thực tế liên quan đến cái vấn đề liên quan đến điều cấm này để cho cái phần thảo luận chúng ta được không ạ? Cảm ơn Trung, cảm ơn Hiếu. Mình nghĩ là trên thực tế thì tức là cái phần trình bày của Trung thì thực sự là mình rất là đồng ý. Mình nghĩ là nếu mà trong một cái thế giới lý tưởng thì cái đấy là cái cách mà cái pháp luật Việt Nam nó nên vận hành. Tuy nhiên thì cái thực tế thì mình cũng hiểu là cái trình độ thẩm phán Việt Nam thì cũng tương đối có giới hạn. Thế cho nên là việc áp dụng cái tiêu chuẩn về tương xứng và bắt thẩm phán phải quyết định dựa trên cơ sở các cái tình huống thực tế trong một cái vụ việc cụ thể thì nó sẽ không phải là dễ dàng. Thì ví dụ như nếu mà mình có một cái người thẩm phán mà có trình độ như Trung, như Hiếu hay như Hợp chẳng hạn thì cái việc mà mình áp dụng cái nguyên tắc tương xứng nó rất là dễ dàng. Còn nếu mà nó không, cái trình độ thẩm phán mà như tại cái thời điểm hiện nay thì cái việc áp dụng cái nguyên tắc tương xứng như vậy nó có thể là nó khó ở trên thực tế. Thì Trung cũng có nói một cái điểm là luật có thể nên quy định cụ thể để nói là khi nào thì nó là một cái nguyên tắc bắt buộc, khi nào nó là một cái nguyên tắc mặc định. Mình cũng rất là đồng ý với cái ý kiến đấy. Tuy nhiên là cái thực tế nếu mà Trung nhìn các quy định của Bộ luật dân sự Việt Nam thì Bộ luật dân sự Việt Nam không có trong phần lớn các trường hợp, tức là khi mình quy định các cái nguyên tắc về mặc định thì nó rất là ít, đúng không? Tức là những cái quy định của luật mà nó quy định là trừ khi pháp luật có quy định khác, hoặc là trừ khi các bên có thỏa thuận khác, nó rất là ít ở trong các cái quy định của Bộ luật dân sự. Thế cho nên là có thể là tí nữa Trung nói thêm một chút, nhưng mà cái nhận xét của mình là phần lớn các quy định của luật Việt Nam nó không quy định rõ đấy là một cái quy tắc mặc định mà các bên có thể có thỏa thuận khác. Thì cái thực tiễn của thị trường tại thời điểm hiện nay thì nó cũng cụ thể hóa cái cách mà Trung đặt vấn đề, tức là Trung đặt vấn đề xem là vậy thì mình về bản chất mình giải thích cái điều cấm của luật là như thế nào. Thì tại thời điểm hiện nay thì các thẩm phán Việt Nam đang giải thích cái điều cấm của luật nó tương đối rộng, tức là nếu mà mình đặt trong cái quy định của Bộ luật dân sự thì điều cấm của luật chỉ là những cái điều cấm mà cấm mình làm một cái việc gì đấy thôi. Nhưng mà tuy nhiên thì trên thực tế trong cái ví dụ về bồi thường thiệt hại ứng trước mà Trung có nói đấy, định trước mà Trung có nói, thì phần lớn các thẩm phán của Việt Nam đều không giải thích là điều cấm của luật là cái điều gì mà luật cấm, mà họ lại đi giải thích theo cái hướng là nếu cái gì luật không cho phép thì cái đấy là luật cấm. Và cái đấy là nó là một cái thái cực khác, nó hoàn toàn khác cái thái cực mà Trung mong muốn trong cái bài trình bày của mình.
Thì Trung cũng hôm trước thì mình với Trung cũng có trao đổi về vụ Yến Xào đúng không? Tức là và bây giờ nó đã có 2 cái bản án của tòa tối cao rồi chứ nó không phải là một cái tòa cấp dưới nữa. Và trong đấy tòa tối cao thì nói rằng là cái bồi thường thiệt hại ứng trước là nó không được tòa công nhận, và hoặc là tòa xem đấy nó là một cái thỏa thuận về phạt vi phạm. Thế cho nên là nếu mà đứng từ góc độ về thực tế thì hiện nay cái tòa lại đang, và kể cả tòa tối cao của Việt Nam, là đang đi sang cái khía cạnh nó trái ngược 100% so với những cái gì đang được quy định trong Bộ luật dân sự của Việt Nam. Tức là tòa Việt Nam hiện nay đang giải thích là cái gì mà luật không cho phép thì được coi là điều là cái đấy luật sẽ không luật sẽ không cho phép các bên thực hiện ở trên thực tế, và do vậy cái thỏa thuận đấy thì nó có thể bị vô hiệu một cách toàn bộ, một cách từng phần, hoặc là tòa không công nhận cái thỏa thuận đấy. Cho nên là nếu mà đứng từ cái góc độ đấy của Trung thì trên thực tế thì mình nghĩ là mình cũng như Trung nói là nên có cái sự balance giữa cái lợi ích công và lợi ích tư ở đây. Nhưng mà cái quy định của luật thì nó đang ở trong cái trạng thái là nếu mà luật không cấm thì mình được phép thực hiện. Trung thì muốn đi một cái con đường ở giữa, tức là luật nó không cấm, mình vẫn phải xem là cái quy định như vậy nó có đáp ứng cái tiêu chuẩn về tương xứng hay không. Thế còn trên thực tế thì tòa lại đi một cái khía cạnh cực đoan khác, là những cái gì mà luật không cho phép một cách cụ thể thì được coi là cấm luôn ở trên thực tế. Thì anh rất đồng ý với Trung là mình nên có một cái con đường ở giữa, là cho nó cân bằng hơn đấy. Nhưng mà cái thực tế mình cũng biết là trên thị trường tại thời điểm hiện nay thì nếu mà luật không quy định một cách nó cụ thể thì rất có nhiều khả năng là tòa án trên thực tế sẽ không công nhận cái thỏa thuận của các bên. Thì quay lại một số cái ví dụ mà Trung nói trong cái bài trình bày của mình, ví dụ như là cái ví dụ về ngoại hối chẳng hạn. Thì về lý thuyết thì tại thời điểm hiện nay thì cái hợp đồng mà thanh toán bằng tiền đồng nhưng mà có cái quy định về ngoại hối nó sẽ không bị vô hiệu đâu, nếu mà mình đọc quy định Bộ luật dân sự năm 2015 là như thế. Nhưng mà trên thực tế thì ngay cả sau khi Bộ luật dân sự năm 2015 có hiệu lực thì tòa vẫn một số cái tòa cấp dưới, mà đặc biệt là cả tòa Hà Nội nữa, vẫn coi là cái thỏa thuận về thanh toán mà có ấn định giá trị ngoại hối như vậy là vẫn bị coi là vô hiệu. Rồi có 2 cái bản án của tòa tối cao như anh vừa trình bày là liên quan đến cái bồi thường thiệt hại ứng trước, tòa cũng coi là vô hiệu hoặc là không áp dụng được ở trên thực tế. Thế còn nó có rất là nhiều những cái ví dụ khác ở trên thực tế để mình thấy rằng là cái việc tòa giải thích cái nguyên tắc tự do thỏa thuận cũng như là cái điều cấm của luật tại thời điểm hiện nay nó khác hẳn với lại cái quy định mà đang được quy định ở trong Bộ luật dân sự năm 2015. Cảm ơn mọi người. Em cảm ơn anh Quang, rất là hay, và em hoàn toàn là đồng ý với cả các cái đánh giá, các cái phân tích của anh Quang, đặc biệt là các cái vấn đề mang tính thực tiễn. Thì em nghĩ là rất là hữu ích để chúng ta có thể nhìn nhận cái vấn đề của pháp luật Việt Nam vừa từ góc độ lý thuyết, nhưng mà cái quan trọng hơn không chỉ là vì chúng ta là cái người hành nghề, mà vì chúng ta đặt trong một cái bối cảnh là nếu chúng ta thực sự là muốn gọi là đóng góp một chút gì đó cho cái việc xây dựng hệ thống pháp luật, hoàn thiện hệ thống pháp luật, thì chúng ta luôn luôn phải quan tâm đến yếu tố thực tiễn nữa. Yếu tố thực tiễn đấy bao gồm cả là cái hạ tầng cơ sở, lẫn là cái năng lực chuyên môn, cũng như là cái văn hóa pháp lý, truyền thống pháp lý, cũng như là cái thói quen trong các cái ứng xử pháp lý. Thì em nghĩ rằng là cái chia sẻ đấy của anh Quang là rất là có giá trị và rất là quan trọng đối với cả em. Bởi vì là em cũng khi mà đi tìm hiểu thì em cũng làm một cái việc là phân tích mấy nghìn cái bản án đấy, khá nhiều, và khi nào mà cái gọi là cái dự án nhỏ đấy nó thành công thành hình thì em sẽ mang ra chia sẻ thêm với mọi người. Nhưng em có làm một cái việc là phân tích rất là nhiều những cái bản án của Tòa án Việt Nam liên quan đến vấn đề vô hiệu hợp đồng. Và một trong những kết luận mà rút ra được từ cái việc phân tích đó là đúng như anh Quang nói, tức là tòa án hiện tại còn không rất nhiều cái bản án, không dám nói là các tòa án, mà rất nhiều các bản án tìm thấy là tòa án không đi theo cái quy trình thông thường mà cần phải có khi mà nói rằng là bác một cái thỏa thuận này
thì là dựa trên cái quy định nào, đúng không? Nếu mà thỏa thuận đấy nó muốn bác nó đi thì là phải nói rằng là nó vô hiệu hay là nó không có hiệu lực. Chứ còn nếu mà không thì lẽ ra là cái nguyên tắc là presumption of validity, là có những yêu cầu về prima facie về hình thành hợp đồng là phải giả định là phải assume là nó có hiệu lực. Chứ còn nếu mà các bên muốn mà không thực hiện nó thì phải chứng minh là nó bị vô hiệu theo cái điều nào. Vô hiệu nếu mà theo điều 123 thì là đâu là điều cấm và nó vi phạm như thế nào, thì là ít nhất là với cái quy định hiện tại thì cũng phải tuân theo cái quy định về mặt hình thức như thế. Mình không bàn sâu về cái góc nhìn chính sách hay là góc nhìn quy định, tức là nên hay không nên là quy định là cấm giao dịch ngoại hối, hay là ngoại hối như thế nó có quan trọng hay không, có hay là lợi ích của cái việc là thỏa thuận định trước. Đấy là cái góc nhìn của mặt chính sách, và mình sẽ tham gia góp ý ở một góc nhìn chính sách. Tuy nhiên là ít nhất về mặt gọi là hình thức pháp luật và quy trình pháp luật thì nếu mà thượng tôn cái quyền tự do hợp đồng theo cái điều 3 của Bộ luật dân sự thì trước hết là nếu mà nói rằng là không chấp nhận cái điều khoản này thì trước hết là phải chỉ ra căn cứ là tại sao mà lại không chấp nhận. Bởi vì nếu mà không thì là trước hết là sẽ vi phạm cái nguyên tắc về một cái hiệu lực mà nó không vi phạm pháp luật, thì là các bên phải tôn trọng. Thì đấy là cái góc nhìn mà em rất là chia sẻ với anh Quang, bởi vì là em cũng đã dành thời gian khá nhiều để mà lần mò tìm hiểu những cái thực tiễn công tác xét xử ở trong cái vấn đề vô hiệu hợp đồng. Thì như là với cả các bạn đấy là lúc nào mà cái dự án nhỏ này nó thành hình, nó hòm thì là mình sẽ có một vài cái buổi chia sẻ với các bạn về cái kết quả mà mình tìm hiểu được. Thank you anh Trung, thank you anh Quang, rất là hay. Em nghĩ là riêng phần trao đổi vừa rồi của anh đã trả lời một vài câu hỏi trong phần chat box rồi, mai cũng không phải đi lại một số câu hỏi nữa, nhưng mà có một bạn đặt ra một cái trường hợp rất là hay về mặt thực tế. Thì có một cái view nếu mà đưa vào cái lý thuyết của anh Trung sẽ giải thích như nào. Bạn nói rằng là trong bộ luật dân sự ấy, thì cái quyền lựa chọn luật áp dụng cho hợp đồng là chỉ áp dụng cho giao dịch dân sự kiều tới nước ngoài thôi, phần 5 bộ luật dân sự thôi. Điều đấy thì rất là rõ ràng rồi. Thì đối với cả các bên tham gia một cái giao dịch dân sự mà không hề có yếu tố nước ngoài, dù như vậy hoàn toàn là Việt Nam, hai bên mua bán với nhau ở trong nước, mà các bên tự nhiên lựa chọn luật của Pháp hay là luật Đức chẳng hạn để làm luật điều chỉnh hợp đồng. Thế thì cái điều này là rõ ràng prima facie thì nó cũng chả vi phạm cái điều cấm nào của luật cả. Chỗ nào trong luật cấm là các hai bên trong một giao dịch dân sự không có yếu tố nước ngoài thì không được chọn luật nước ngoài cả. Thì nếu mà như vậy, nhìn nhận theo cái cách của anh Trung như vậy thì nó có rơi vào cái phạm vi điều chỉnh của điều 123 hay không? Và nếu mà một trường hợp như vậy xảy ra thì cái khả năng mà tòa án Việt Nam họ sẽ reasoning như thế nào nếu mà họ muốn là invalidate cái hợp đồng đó đi? Thì anh có cái observation gì về cái điểm này không ạ? Cảm ơn cái câu hỏi của bạn. Nhưng mà để trả lời thì trước hết là mình sẽ bàn thêm một cái điểm, tức là khi mà bạn nói rằng là cái thỏa thuận như vậy cũng không vi phạm cái điều cấm nào cả, đúng không? Thì theo mình là cái khúc mắc ở đây chính là việc giải thích, đọc hiểu cái quy định trong cái phần 5 về quan hệ có yếu tố nước ngoài của cái bộ luật dân sự. Nếu mà đọc hiểu theo cái cách theo cái phương pháp mà mình đang hiểu, mình đang đề xuất ở đây, tức là khi mà nó có cái hiệu lực bắt buộc thì là nó đã đáp ứng cái yêu cầu, nó đã đáp ứng cái điều cấm của pháp luật rồi. Thế thì nếu mà đọc hiểu cái điều đấy, tức là chỉ có giao dịch mà có yếu tố nước ngoài mới được lựa chọn luật nước ngoài, thì là sẽ hiểu rằng là các cái giao dịch mà không có yếu tố nước ngoài thì không được lựa chọn luật nước ngoài, và như vậy thì nó biến thành chính một cái điều cấm, đúng không? Khi bạn lựa chọn luật của Pháp thì bạn, ví dụ là bạn với mình ký một cái hợp đồng dân sự chẳng hạn, cái hợp đồng bán máy tính chẳng hạn, thì là nó đã vi phạm cái điều về quyền chọn luật đấy mất rồi. Thế thì là nếu mà theo cái hướng như thế thì tòa hoàn toàn có thể giải thích và đưa cái thỏa thuận của mình vào cái phạm vi điều chỉnh của điều 123 và coi là đấy là một cái thỏa thuận vi phạm điều cấm, và cái thỏa thuận ít nhất là cái thỏa thuận về chọn luật đấy, nếu không phải là cả cái giao dịch đấy là bị vô hiệu. Theo mình thì hợp lý thì vẫn chỉ tuyên là cái điều khoản về chọn luật đấy thôi là nó bị vô hiệu, và trong trường hợp đấy thì là tòa có thể nói rằng là hai bên mà lựa chọn hai bên đều là bên Việt Nam cả thì cái luật áp dụng phải là luật Việt Nam chẳng hạn. Mình nghĩ là đấy là cũng là
là một khả năng mà hợp lý và có lẽ là sẽ xảy ra. Như vậy là cái cách mà giải thích của tòa là nó sẽ đi gần giống như cái cách giải thích theo cái cách reasoning của tòa Đức như anh nói ở phần trên, đúng không ạ? Là tòa người ta sẽ phải đi vào cái quy định cụ thể của một cái luật, của một vấn đề cụ thể đó, và người ta xem là cái ý định, cái quy định thực sự của điều đó, người ta phải đi giải thích là xem cái điều đó là mandatory rule hay là default rule, và sau đó là người ta sẽ đưa ra một cái kết luận. Thì đấy là lưu ý với cả các bạn Hiếu và các bạn nhé. Tức là nếu mà tòa Việt Nam giải thích như mình vừa nói ấy, thì đấy vẫn là cách giải thích theo điều 123 hiện tại, chứ không phải là cái cách theo cái luật dân sự của Đức, đúng không? Luật dân sự của Đức là hai phần cơ. Bây giờ luật Việt Nam của mình chỉ có một phần thôi, và một phần nên nó là tuyệt đối. Nếu mà vi phạm điều cấm trong phần 5 của Bộ luật dân sự thì vô hiệu. Đấy là theo điều 123, đúng không? Nếu mà áp dụng luật dân sự của Đức thì là gì? Nếu vi phạm điều 5 của Bộ luật dân sự thì xem rằng điều 5 của Bộ luật dân sự và tất cả các cái luật có liên quan đến cái điều 5 đấy, nó quy định như thế nào về cái hậu quả của cái việc vi phạm cái điều 5 đấy, phần 5 đấy, đúng không? Đấy mới là cái cách nhìn, cái bài test của cái luật dân sự Đức thì là nó gồm 2 phần, thế còn của mình bây giờ chỉ có 1 phần thôi. Vâng, ok, em đã hiểu. Cảm ơn anh đưa ra một cái góc nhìn là cũng em nghĩ là thú vị, tại vì em nghĩ rằng là em cũng đã nói chuyện, trao đổi cái này với anh một số lần rồi nhưng mà cũng chưa rõ ràng. Đó là việc rằng là tất cả những điều mà anh em mình đang nói ở đây là ngày hôm nay là một phần rất lớn là nhìn nhận dưới góc độ luật so sánh, tìm hiểu common law như thế nào, tìm hiểu Đức như sao, tìm hiểu châu Âu như thế nào, và mình đưa ra một trường hợp trên lý thuyết là nếu mà luật Việt Nam người ta cũng reasoning như vậy thì ra sao. Thế nhưng mà trong vấn đề mà hiểu luật và vấn đề áp dụng luật, giải thích luật thì có một cái luồng quan điểm cho rằng là mỗi một hệ thống pháp luật riêng người ta sẽ có những cái nguyên tắc riêng, những cái rất là cụ thể, và do đó là để có thể xây dựng được cái jurisprudence cho cái vấn đề illegality này là mình phải xây dựng từ những cái gì của luật Việt Nam mình có, theo những cái cách thức rất riêng, xem tòa Việt Nam mình nó như thế nào, thực tế tòa Việt Nam như nào, và mình xây dựng lên từ những cái quan điểm tư tưởng của nó. Giống như anh Quang nói lúc nãy thôi, tòa Việt Nam hiện nay họ cũng đã có những cái quyết định của bản án của tòa án tối cao về vấn đề này, thì mình sẽ xây dựng từ cái đấy lên. Còn cái điều đấy hay hay không thì là một chuyện khác về mặt public policy, chứ còn việc ví dụ như ở trên chat box này anh nói ở việc mà đi nhìn quá nhiều vào luật nước ngoài chẳng hạn thì nó chỉ có giá trị về mặt lý thuyết thôi. Và trên thực tế rằng là nếu mà dựa vào những cái điều đấy để xây dựng về mặt quan điểm tư tưởng cho Bộ luật dân sự Việt Nam thì có thể là nó sẽ không work, tại vì rằng là bản thân Bộ luật dân sự nó có work được hay không, nó có thực hiện được hay không, nó là cả một cái có tính hệ thống. Luật Đức nó đặt trong cái điều đấy của trong Bộ luật dân sự Đức nó hoạt động được, tại vì là có cả một Bộ luật dân sự Đức, cả tất cả những cái thứ hiến pháp Đức nó đi kèm nó mới hoạt động được. Anh cũng thế. Thế thì quan điểm về mặt luật so sánh ở cái điểm này như nào, anh có thể đưa ra thêm một cái góc nhìn về việc cái đường hướng một chút được không ạ? Cảm ơn cái câu hỏi này cũng rất là hay từ góc độ nghiên cứu luật so sánh. Tuy nhiên là nếu mà nói như vậy thì nó cũng chỉ mang cái tính chất gọi là nguyên tắc chung thôi. Và khi mà nguyên tắc chung ấy thì mình vẫn thấy một cái thực tiễn là cái hiện tượng vay mượn pháp luật là một cái hiện tượng rất là phổ biến. Mình có nói với cả Hiếu là ngoài dăm bảy cái nền văn minh gì đó là có cái quan điểm, có cái gọi là phát triển về mặt triết học, về mặt khoa học pháp lý để mà hình thành nên một cái hệ thống gì đấy rất là riêng của mình thôi. Thế chứ còn lại thì là đa phần là đi theo cái hướng là vay mượn và học hỏi cả. Và cái điều đó thì cũng không có gì là xấu cả. Cái chuyện mà không phát minh ra bánh xe là cái câu chuyện rất là bình thường, đúng không? Các nước vay mượn của nhau hay là nhìn nhận vào nhau để mà hoàn thiện. Civil law cũng nhìn nhận từ common law, mà common law cũng hoàn thiện từ civil law, hay là luật của Pháp nhìn vào luật của Đức, và luật của Đức nhìn vào luật của Pháp, hay là nhìn vào luật của
La Mã để mà bàn thảo, thì cái đấy không chỉ là vấn đề của những nhà nghiên cứu học giả, mà đấy là những cái nhà làm luật. Cái chuyện mà tham khảo cái kinh nghiệm để mà hỏi là việc rất là bình thường. Chỉ có cái điều mà đúng như bạn nói, tức là học hỏi thì nó phải học hỏi mang tính học thuyết, mang tính nền tảng và mang tính hệ thống. Chứ mình cũng biết là có một cái cách học hỏi nó cũng gọi là hơi bị nông một chút, tức là đi study tour trong một cái báo cáo giải thích về dự thảo chẳng hạn, chỉ ra là cái điều khoản đấy ở 20 nước, sau khi đi tham khảo thì nó là như thế, và một vài cái giải thích giản đơn thì là nói luôn là chọn một cái mô hình A, một mô hình B và đưa vào trong cái dự thảo của mình. Thì mình nghĩ rằng là cái việc học hỏi như vậy cũng nhiều khả năng là lợi bất cập hại, bởi vì là đúng như là bạn nói, đúng như là Hiếu nói, tức là gọi là chỉ thấy cây mà không thấy rừng. Cả cái hệ thống của người ta nó chạy thì nó phải có những cái yếu tố xung quanh của nó để mà nó bao bọc. Thì đấy chính là cái điểm mà về mặt lý thuyết cũng như thực tiễn, chính là cái khó của cái người khi mà đề xuất ra một cái giải pháp, thì là phải biết là một cái quy định như thế để mà nó chạy được thì nó cần cái môi trường sống như thế nào, và với cái môi trường sống như thế nhúng vào trong cái môi trường bản địa thì là nó sẽ tương thích với nhau như thế nào. Thì đấy chính là cái phần khó và cái phần gọi là quan trọng trong cái nghiên cứu luật so sánh để mà vay mượn, để mà học hỏi đưa vào trong cái hệ thống của mình. Chứ mình nghĩ rằng là về nguyên tắc thì cái việc vay mượn, việc học hỏi là việc bình thường, có thể làm được và nên làm. Tuy nhiên là nó là cái vấn đề kỹ thuật trong cái việc là học hỏi cái gì, học hỏi đến đâu, và cái gọi là khi mà anh nhổ một cái cây mang về muốn trồng ở vườn nhà mình thì cái bầu đất của nó phải to như thế nào, anh phải tưới nó như thế nào trong cái giai đoạn mà anh vận chuyển, thì đấy chính là cái kỹ thuật của cái bác thợ bứng cây, đúng không? Chính vì thế nên là mình mới nói rằng là không chỉ sửa riêng lẻ cái điều 123, mà để cái điều 123 đấy nó thực sự nó sống được thì cần phải cả những cái nguyên tắc, cần phải những cái quy định mà đi kèm theo nó. Cái quy định để mà phân biệt giữa mandatory rule và default rule, hay là những cái nguyên tắc từ góc độ của luật hiến pháp, từ góc độ của luật công, những cái nguyên tắc mang tính nền tảng hơn cả, cao hơn cả cái quy định của 123. Thì vì sao mà 123 nên hiểu là một cái điều khoản luật tương đối chứ không phải là tuyệt đối? Bởi vì là nếu mà quy định theo tuyệt đối cứ vi phạm điều cấm của luật thì là vô hiệu, thì bản thân cái cách quy định đó cũng vi phạm nguyên tắc tương xứng. Bởi vì là không phải là cứ đi ra đường, không phải cứ buôn bán ma túy là bắn chết, đúng không? Hình như mình nghe ở đâu đó ngày xưa có cái câu chuyện bảo là Philippines thì phải có một tổng thống bảo là rất là chống đối cái việc là buôn bán ma túy, nguy hại cho cả xã hội quá, bây giờ là cho phép là lực lượng chấp pháp là cứ có cái bằng chứng đủ thấy rằng cái người đấy buôn bán ma túy trên phố là bắn luôn. Rõ ràng như thế là nó không tương xứng. Mình không biết là cái câu chuyện đấy thực tế như thế nào, nhưng mình chỉ ví dụ là như thế thì nó không tương xứng. Thì bản thân cái cách mà quy định cái điều 123 theo cái test tuyệt đối thì nó cũng là nó cũng không tuân thủ nguyên tắc tương xứng. Thì đấy chính là mình nói rằng là cần phải xây dựng cả một cái môi trường xung quanh cái chế định vô hiệu do vi phạm điều cấm, bao bọc quanh cái điều 123 là cả một cái hệ thống nguyên tắc và hệ thống điều khoản để mà giúp điều 123 nó được vận hành. Thì đấy chính là cái suy nghĩ của mình. Dạ hay, thank you anh. Chủ đề nó cũng anh Quang ơi, em có thể mời anh chia sẻ thêm một chút về cái câu hỏi trước của bạn về cái luật áp dụng, đúng không ạ? Cái điều phần 5, em nghĩ rằng là em cũng rất muốn nên anh có thể chia sẻ hơn về góc nhìn thực tiễn hành nghề một chút. Là cái thực tiễn hành nghề của mình thì mình thấy là trên thực tế thì nếu mà không có yếu tố nước ngoài ấy, thì tòa án Việt Nam sẽ không chấp nhận cái việc áp dụng luật nước ngoài đấy. Thì cái trường hợp mình thường hay gặp trên thực tế là gì, là các bên chọn luật nước ngoài nhưng mà sau đó các bên chọn tòa án Việt Nam để giải quyết cái tranh chấp có liên quan đấy.
thì thông thường trên thực tế thì tòa Việt Nam sẽ dựa trên cơ sở cái quy định của Bộ luật tố tụng dân sự của Việt Nam, và trọng tài Việt Nam thì sẽ dựa trên cơ sở quy định của luật trọng tài thương mại Việt Nam để xác định xem là liệu cái việc mà các bên chọn luật nước ngoài như vậy nó có hiệu lực trên thực tế hay không. Tức là đây mình không đặt ra vấn đề vô hiệu mà mình đặt ra vấn đề là cái thỏa thuận chọn luật như vậy nó có hiệu lực ở trên thực tế hay không, hay là nó có enforceable hay không. Thì thường là tòa Việt Nam họ sẽ dựa vào cái điều 481 của Bộ luật dân sự của Việt Nam. Thì theo cái điều 481 của Bộ luật dân sự Việt Nam thì cái cơ bản là gì, nó có hai cái bước. Một là tòa Việt Nam nó sẽ xác định xem là có yếu tố nước ngoài hay không. Và nếu mà khi mà nó có yếu tố nước ngoài như vậy thì cái nguyên tắc chọn luật như vậy nó có phù hợp với lại luật Việt Nam hoặc điều ước quốc tế của Việt Nam hay không. Tức là và theo luật Việt Nam là nó có trái với các nguyên tắc công cộng của luật Việt Nam hay không. Thì nếu mà nó vượt qua cả hai cái test đấy thì tòa Việt Nam mới đồng ý áp dụng luật nước ngoài. Và khi áp dụng luật nước ngoài thì tòa Việt Nam nó sẽ có cái thủ tục nó yêu cầu các cái bên có liên quan phải cung cấp cho họ xem là vậy thì cái luật nước ngoài được áp dụng trong trường hợp này là thế nào, bởi vì họ không biết về luật nước ngoài. Thế cho nên là các bên sẽ có cái thủ tục là phải cung cấp các cái luật có liên quan, cũng như là tòa án có cái thủ tục họ có thể họ yêu cầu Bộ Tư pháp, Bộ Ngoại giao của Việt Nam hoặc là các cái cơ quan đại diện ngoại giao của Việt Nam ở nước ngoài cung cấp các cái luật nước ngoài có liên quan. Thì để trả lời cái câu hỏi của mọi người thì cái test đầu tiên ở đây là nó phải có yếu tố nước ngoài hay không đã. Còn nếu mà trong trường hợp nó không có yếu tố nước ngoài thì theo điều 481 của luật tố tụng dân sự của Việt Nam là tòa sẽ có cái thẩm quyền để không áp dụng luật nước ngoài trong trường hợp này. Và nếu mà tòa có thẩm quyền để xét xử thì tòa sẽ không quan tâm đến việc là các bên có chọn luật nước ngoài, tòa sẽ mặc nhiên áp dụng luật Việt Nam trong trường hợp đấy. Thì trong cái quy định của luật trọng tài thương mại Việt Nam thì nó cũng có một cái nguyên tắc tương tự như vậy, và cái cách họ đặt vấn đề cũng là xem là nó có cái yếu tố nước ngoài hay không. Còn nếu mà nó không có yếu tố nước ngoài thì khi đấy họ sẽ không cho phép chọn luật nước ngoài. Thì có lẽ là cái câu hỏi ở đây nó rộng hơn là cái vấn đề về vô hiệu, mà nó ở đây xem là cái thỏa thuận của các bên có được tòa công nhận và tòa enforce ở trên thực tế hay không. Và cái thực tế mình nhận thấy là nếu mà nó không có yếu tố nước ngoài thì tòa sẽ không công nhận cái thỏa thuận của các bên. Vâng. Thank you anh nhiều ạ. Dạ. Em cảm ơn anh Quang. Đang là một em phải thực lòng là làm cây đa cây đề trong cái lĩnh vực luật Việt Nam, và đặc biệt luật hợp đồng. Em rất đồng ý với cả những cái quan điểm của anh Quang. Ở trong cái phần chat box ấy, em thấy có anh Lý, anh không biết là anh Lý có thể chia sẻ cho bọn em và các bạn ở trong cái buổi ngày hôm nay những cái chia sẻ từ anh Lý không ạ? Vâng, xin cảm ơn Trung. Thật ra thì mình rất là thống nhất với lại Trung và Quang ở chỗ là cái mà hiện nay chúng ta mong muốn cái việc giải thích và cái việc áp dụng luật thì nó còn một cái cự ly, một cái khoảng cách khá lớn với lại cái thực tế áp dụng pháp luật hay là thực tế giải thích pháp luật của các tòa án Việt Nam. Đặc biệt là cái điều 123 đó thì hoàn toàn đồng ý với Quang là hiện nay là các tòa án đã có một cái giải thích rất là rộng về cái chuyện điều cấm của pháp luật, mà họ cũng không cung cấp những cái cơ sở mà lẽ ra họ phải cung cấp để cho các cái chủ thể pháp luật Việt Nam là người ta hiểu rõ hơn cái quan điểm của họ. Ví dụ như là như thế nào là mandatory rule hay là như thế nào là default rule thì hoàn toàn không có cái giải thích như vậy, cái nội dung giải thích như vậy. Mà đây là người ta thấy rõ ràng rằng đây là một cái nó gần như là arbitrary. Đương nhiên khi mà vụ việc đưa ra tòa án thì tòa án là cái người quyết định cuối cùng và hoàn toàn có quyền là giải thích và pháp luật theo như là tòa án thấy đúng. Thì đó là điểm thứ nhất. Điểm thứ hai là mà cái này nó cũng liên quan đến cái điều 14.2 của Hiến pháp 2013 là hiện nay các cái phạm vi mà người ta muốn mở rộng cái diện cấm của điều 123 đó
hay là các lĩnh vực mà người ta muốn áp dụng cái điều cấm như điều 123 là nó rất rộng, nó vượt ra ngoài phạm vi của các lĩnh vực mà quy định trong điều 4.2 của hiến pháp. Nó không nó có những cái vụ mà nó không có liên quan gì đến an ninh quốc gia, đến vân vân, như là quy định trong điều 14.2 hiến pháp. Mà trong cái lĩnh vực này đó thì riêng qua cái kinh nghiệm cũng không chắc là không nhiều bằng của Quang, nhưng mà tôi cũng thấy là nó có một cái yếu tố mà nó là một cái yếu tố nó distort, hay là nó làm lệch đi rất nhiều cái cách lẽ ra phải giải thích và phải áp dụng điều 123. Đó là sự có mặt của các cái doanh nghiệp nhà nước trên thị trường. Một khi mà đụng chạm tới cái quan hệ kinh doanh hay là quan hệ hợp đồng với các doanh nghiệp nhà nước thì có rất nhiều cái điều mà thật ra nó không đáp ứng với cái tiêu chuẩn điều cấm của 123, nhưng người ta vẫn giải thích rằng đó là điều cấm. Và một cái sự giải thích mà có phần lạm dụng như vậy về cái điều 123 đó là nó hạn chế rất là nhiều cái quyền tự do hợp đồng, cái quyền tự do thỏa thuận của các cái doanh nghiệp mà cùng làm ăn hay là cùng ký hợp đồng với các doanh nghiệp nhà nước. Gần đây thì tôi có một cái trường hợp cụ thể là có một doanh nghiệp nhà nước của thành phố Hồ Chí Minh đứng ra bảo lãnh cho một cái doanh nghiệp liên doanh mà trong đó mình có 20% vốn, 80% vốn là của nước ngoài, 20% là doanh nghiệp Việt Nam này, doanh nghiệp nhà nước Việt Nam này. Thế thì họ bảo lãnh cho một cái khoản vay rất là lớn đối với ngân hàng, cái khoản vay của cái doanh nghiệp mà liên doanh đấy, thì tạm gọi là công ty con đi, mình tạm gọi như thế. Cái này nó không đúng lắm với lại quy định định nghĩa của pháp luật, nhưng mà thôi tạm gọi như vậy cho nó dễ hiểu. Thì cái ông doanh nghiệp nhà nước này, ông có 20% vốn trong cái công ty con ấy, và khi mà ông đứng ra bảo lãnh cho cái khoản vay này thì ông bảo lãnh tới cái mức pro rata là 20% của cái khoản vay. Và ngoài cái chuyện mà cam kết bảo lãnh thì còn có cái cam kết là trong trường hợp mà công ty con này nó không trả nợ được theo cái lịch thanh toán trả nợ của hợp đồng vay, mà nó chậm trễ hoặc là nó không trả được, thì cái ông công ty nhà nước Việt Nam này phải đứng ra trả thay. Thế thì cái này nó vi phạm cái luật quản lý và sử dụng vốn nhà nước, và kể cả các nghị định kèm theo, bởi vì trong đó có quy định rằng là nếu mà anh chiếm dưới 50% vốn của cái công ty con đó thì anh không được quyền bảo lãnh, hoặc là anh không được quyền đứng ra trả thay cái khoản nợ đó. Thì ở đây theo cái luật quản lý và sử dụng vốn nhà nước đó, thì đây chỉ là một cái, theo tôi hiểu thì đây chỉ là một quy định về điều kiện thôi, chứ nó không hẳn là một cái điều cấm theo cái điều 123 của Bộ luật dân sự. Nhưng mà các cơ quan nhà nước hiện nay thì chưa lên tới tòa án, nhưng mà các cơ quan nhà nước thì vẫn cho rằng cái công ty con cái công ty có vốn nhà nước đó là vi phạm điều cấm của pháp luật, và do đó cho nên họ yêu cầu là phải thông báo cho bên kia biết rằng là cái hợp đồng vô hiệu. Đó thì tôi cho rằng một cái cách hiểu như vậy hay là một cách giải thích như vậy, nếu mà áp dụng đúng những cái gì mà Trung nói đó, bản thân tôi hết sức là tâm đắc. Ví dụ như là cái principle proportionality thì rõ ràng là nó không đáp ứng. Nếu mà nói đây là cái điều cấm khiến cho hợp đồng vô hiệu thì nó không đáp ứng được cái principle proportionality. Thế thì như vậy là cái sự tham gia, cái sự có mặt của các cái doanh nghiệp nhà nước trong trường hợp này rõ ràng là nó distort, nó distort cái thực tế, và nó distort ngay cả cái hiểu và giải thích một cái điều của pháp luật Việt Nam. Thì cũng xin chia sẻ một chút ý kiến vậy thôi. Xin cảm ơn.
Em cảm ơn anh Lý. Giới thiệu nếu bạn nào chưa biết thì anh Lý cũng là một cây đa cây đề mà mình rất là khâm phục ở trong lĩnh vực nghề nghiệp. Thì bạn có thể tìm hiểu thêm về anh Lý cùng với anh Quang. Thế anh Quang thì chắc là nổi tiếng nhiều, các bạn biết hơn, nhưng mà anh Lý, anh Quang thì đều là hai cây đa cây đề trong lĩnh vực luật sư hành nghề ở Việt Nam. Hiếu ơi, không biết là còn cái câu hỏi nào của các bạn mà mình chưa trao đổi không nhỉ? Em nghĩ rằng là tất cả những cái phần trao đổi của các anh ấy đã trả lời được những cái thắc mắc, những cái concern của các bạn và đưa ra trong chat box rồi. Thì không biết là nếu mà bạn nào có muốn câu hỏi thêm thì các bạn có thể bật mic hoặc là đặt câu hỏi thêm không? Bạn nào có muốn trao đổi gì thêm không? Gần như là hết các câu hỏi rồi ạ. Ok. Ok, các bạn không có câu hỏi gì thêm thì xin phép cho em có câu hỏi dạ. Dạ, Em là luật sư mời Lý chị Thị ạ. Phương. Em là luật sư Lý Thị Phương Lâm á. Thì hiện tại em đang là cố vấn pháp lý của ngân hàng HSBC. Cho em xin phép đặt câu hỏi với các anh một chút xíu. Là em thấy có một câu hỏi của một bạn rất là hay, đó là câu hỏi về việc mà hợp đồng tín dụng với khách hàng cho vay bằng vàng thì có bị vi phạm hay không. Sẵn tiện đó thì em cũng xin hỏi thêm một câu nữa cũng liên quan đến chuyện giao dịch bằng vàng. Thì như các anh chị cũng biết là hiện tại mình mua bán vàng online á, thì không được thực hiện như vậy, nhưng mà cũng không có một cái quy định nào nói rằng là không được mua bán vàng online. Thì về bản chất nếu mình nhìn ở góc độ là luật dân sự thì vàng cũng chỉ là một loại hàng hóa thôi, nhưng mà trên thực tiễn thì là không được thực hiện. Thì với cái câu hỏi của một bạn lúc nãy là hợp đồng tín dụng cho vay khách hàng bằng vàng có vi phạm hay không, có vô hiệu hay không, và xin phép được câu hỏi thứ hai của em là với cái việc mà giao dịch mà mua bán vàng online mà không được phép như vậy thì nó có phù hợp với các quy định pháp luật hiện tại hay không, thì rất nhờ các anh giải thích giùm nha. Em cảm ơn ạ. Mình cứ xin nói cái ý kiến của mình trước, và sau đấy thì nếu mà anh Quang, anh Lý có cái ý kiến thì mời các anh có ý kiến. Thì thú thực với cả bạn là mình cũng không dám trả lời trực tiếp ngay vào cái câu hỏi cụ thể đấy, giao dịch mua bán vàng, bởi vì mình cũng chưa bao giờ tìm hiểu xem là cái quy định của pháp luật Việt Nam, quy định của ngân hàng nhà nước, quy định về các cái hoạt động của các tổ chức ngân hàng tài chính như bạn để được làm gì, không được làm gì. Thế nên là nó có thể là nó dẫn dắt từ cái quy định này sang quy định kia, giống như cái trường hợp ví dụ rất là hay của anh Lý, tức là cái việc mà cấm cái họ đang ít nhất là quan điểm của cái cơ quan tòa án hiện tại là nhìn nhận một cái giao dịch vô hiệu thì nó lại có thể đến từ cái quy định luật quản lý doanh nghiệp nhà nước chẳng hạn. Thì đó là có thể là rất là nhiều những cái quy định mà mình không biết. Thì chắc anh Quang là chuyên gia về lĩnh vực luật ngân hàng rồi. Thế nên là mình nói rằng là trước hết là phải xác định xem là cái lo ngại của bạn, ít nhất là bạn đang có một cái lo ngại, đúng không, về là cái giao dịch đấy có thể bị coi là vô hiệu. Tức là ít nhất là đâu đó trong quy định của pháp luật Việt Nam cũng phải có một cái gì đó nó có liên quan, gần gũi, điều chỉnh đến cái hoạt động mà có thể bị coi là mua bán vàng. Thì việc của mình là đầu tiên là phải identify ra quy định đấy đã, đúng không, đặt hết cả lên bàn tất cả những quy định nào là có thể bị lôi ra để mà coi là cái hoạt động đấy là không hợp pháp chẳng hạn, đúng không? Ví dụ như bạn nói là vàng là cái gì, tổ chức của bạn thì được là cái gì, online thì như thế nào. Sau đó rồi thì mới đi theo cái bước đánh giá, tức là những cái quy định đấy thì có thể bị coi là quy định cấm hay không. Và với cái quy định, với cái cách nhìn hiện tại thì là các bạn thấy là các anh cũng đều chia sẻ kinh nghiệm thực tế rất là bổ ích, là cái cách nhìn hiện tại thì đang rất là rộng. Cách nhìn hiện tại thì rất là rộng, không chỉ nhìn từ quy định thực tế mà nhiều khi người ta quy định nhìn nhận cả cái góc độ gọi là mục đích luận nữa. Cái nếu mà có cái lợi ích của nhà nước ở đấy, thậm chí là lợi ích của doanh nghiệp nhà nước, thì vẫn có thể coi đấy là lợi ích công cộng chẳng hạn, thì là khả năng là sẽ bị giải thích, và giải thích theo hướng rất là rộng, rất là dễ, theo cái hướng là bảo vệ cái lợi ích của nhà nước
mà họ hướng tới. Thì mình nghĩ ở cái kinh nghiệm của mình thì mình chỉ dám chia sẻ từ góc độ gọi là lý luận như vậy thôi, chứ còn cái vấn đề thực tiễn của bạn thì nó là một câu hỏi mà sẽ cần phải nghiên cứu xem là các quy định cụ thể nó đang quy định ra làm sao, xong rồi đánh giá xem nó là có phải quy định điều cấm hay không, và cái hành vi cụ thể của bạn định làm nó có bị coi là vi phạm cái điều cấm hay không. Thì mình nghĩ là mình chỉ có thể trả lời đến như thế. Thế còn xin nhường lời, nếu mà anh Quang và anh Lý có cái kinh nghiệm thực tiễn hơn ấy, thì mời các anh chia sẻ với cả bạn. Có lẽ mình chia sẻ cái quan điểm riêng của mình thôi. Thì cái đầu tiên mình nói là về cái lý thuyết về pháp lý trước ấy, thì nếu mà mình đọc cái quy định của điều 123 của Bộ luật dân sự năm 2015 ấy, thì mình có cái cơ sở về mặt lý thuyết để mình nói rằng là cái giao dịch như vậy nó sẽ không bị vô hiệu, bởi vì là nó trừ khi là tòa án đưa ra một cái điều cấm của luật và nói rằng là mình không được phép kinh doanh vàng như vậy, thì khi đấy mình thì cái hợp đồng của mình, cái giao dịch của mình mới bị vô hiệu ở trên thực tế. Tuy nhiên thì như mình cũng trao đổi đấy, thì tòa giải thích cái điều cấm của luật hoặc là cái điều cấm của pháp luật theo quy định của luật doanh nghiệp và của Bộ luật dân sự năm 2005 nó rộng hơn rất là nhiều trên thực tế. Để dễ cho các bạn dễ hình dung thì mình đi lại cái ví dụ của vụ Bầu Kiên. Thì cái vụ Bầu Kiên thì nó là một cái vụ án về hình sự. Thế tuy nhiên nếu mà mình xét từ góc độ về dân sự ở trong thì nó có rất là nhiều điểm thú vị ở trong. Và nếu mà mọi người nhớ thì một trong những cái việc mà anh Kiên bị kết tội là bị kết tội kinh doanh trái pháp luật. Và đấy nó là một cái quy định ở trong quy định của luật doanh nghiệp năm 2014. Cũng như là ở các cái luật doanh nghiệp trước, cũng như là tại cái luật doanh nghiệp hiện tại. Thì trong cái vụ việc của mình thì anh Kiên bị kết tội liên quan đến cái việc là anh ấy kinh doanh cái trạng thái vàng. Và nếu mà bạn nào biết về luật ngân hàng nhiều thì cái việc kinh doanh về trạng thái vàng nó không bị luật cấm. Chỉ có cái là luật mình không nói rõ xem là cái việc đấy nó có được phép ở trên thực tế hay là không. Và trong cái bối cảnh của vụ Bầu Kiên thì nó cũng có những cái công văn của Ngân hàng Nhà nước cho phép cái việc kinh doanh trạng thái vàng. Nhưng mà khi ra tòa và xét xử trong một cái vụ án về hình sự thì các cái giao dịch như vậy bị coi là trái pháp luật và không được tòa án công nhận trên thực tế. Và đứng từ góc độ về hình sự thì anh Kiên bị kết tội là kinh doanh trái phép ở trên thực tế. Thì mình nghĩ là đây, nếu mà về mặt lý thuyết mà nói thì cái quan điểm của mình là cái việc mà mình thanh toán tiền bằng ngoại hối trong cái ví dụ lúc trước của Trung, cũng như là các cái việc về kinh doanh vàng, thì các cái giao dịch thì nó có vô hiệu hay không. Về cái mặt pháp lý mình nghĩ là nó không bị vô hiệu, nhưng mà nếu mà mình xét từ góc độ về thực tế và nếu mà cái việc kinh doanh như vậy nó không được quy định cụ thể ở trong một cái văn bản mà do Ngân hàng Nhà nước ban hành trong trường hợp này, thì cái rủi ro mà nó bị vô hiệu trên thực tế nó rất là lớn. Một cái điểm thứ hai mình cũng muốn nhấn mạnh luôn đấy, và là cái việc mà vô hiệu ở tại Việt Nam thì nó phải có một quyết định của tòa án, và cái này là một cái thứ mà nó hơi khác một chút so với lại các cái quy định của common law mà Trung có nói. Tức là nếu mà trong một số cái trường hợp mà khi nó có cái tính chất vô hiệu về tuyệt đối, ví dụ như vi phạm điều cấm của luật chẳng hạn, hay là vi phạm đạo đức xã hội chẳng hạn, thì cái giao dịch đấy nó mặc nhiên vô hiệu, và nó vô hiệu ngay từ cái thời điểm cái giao dịch được xác lập mà không cần có cái sự can thiệp của tòa án. Tuy nhiên thì khi mà trên thực tế và mình thấy thì cái hợp đồng của Việt Nam nó chỉ bị vô hiệu khi mà có một cái quyết định của tòa án thôi. Và cái này là cái mà khi mà các nhà soạn thảo Bộ luật dân sự năm 2015 soạn thảo quy định về hợp đồng vô hiệu thì mọi người cũng tranh cãi về cái vấn đề này. Tức là mọi người cũng thảo luận về việc là xem một hợp đồng nó có mặc nhiên vô hiệu hay không, hay là nó có thể bị vô hiệu và nó chỉ bị vô hiệu nếu như mà nó có một cái quyết định của tòa án. Thì cái quan điểm của ban soạn thảo Bộ luật dân sự năm 2015 là các cái giao dịch của Việt Nam về cơ bản nó rơi vào cái trường hợp là có thể bị vô hiệu, và nó chỉ vô hiệu với một cái quyết định của tòa án. Thì nếu mình quay trở lại cái ví dụ này, nếu như các bên vẫn cứ thực hiện trên thực tế và không ai kiện tụng gì cả, thì trong trường hợp đấy cái khả năng bị vô hiệu của nó có thể rất là ít trên thực tế, trừ khi là một cái cơ quan quản lý nhà nước họ thấy họ cần can thiệp vào cái loại giao dịch đấy. Thì đối với cái trường hợp mà
vô hiệu theo điều cấm của pháp luật, theo điều cấm của luật thì nó là một cái trường hợp vô hiệu tuyệt đối theo luật Việt Nam. Và không chỉ là các bên có quyền yêu cầu cái hợp đồng vô hiệu, mà bất kỳ một bên thứ ba nào, trong đó có cơ quan nhà nước, cũng có quyền yêu cầu cái hợp đồng vô hiệu đấy trên thực tế. Thì có lẽ là cái này nó cũng là một cái rủi ro về thực tế mà mình cần cân nhắc khi mà mình xem xét cái loại giao dịch này. Dạ, em cảm ơn anh Quang. Dạ, em cảm ơn các anh. Đúng rồi, lãnh đạo Hiếu rồi. Ông, em đang nghĩ điểm của anh Quang nói nó rất là thú vị, tại vì rằng là đối với em cứ điểm đấy về mặt về nó anh Quang, em trao đổi một tí nhé. Em Tức nhìn nhận là được nếu cái mà cách để anh nói rõ Dạ. hơn cái quan điểm của mình, tức là khi mà mình nói về vô hiệu thì mình hay nói đến khái niệm nó là void hay là nó là voidable. Thì Vâng. theo cái cách nhìn của anh, trong phần lớn các trường hợp thì cái vô hiệu theo luật Việt Nam là voidable, tức là nó có khả năng bị vô hiệu với cái sự can thiệp của tòa án, chứ nó không mặc nhiên vô hiệu. Thế ra trong trường hợp em là trong trường hợp mà vô hiệu do bị ép buộc chẳng hạn, đúng không ạ? Em dí súng vào đầu mà bảo ký hợp đồng đi, em ví dụ trường hợp đấy đúng không ạ? Trường hợp duress chẳng hạn, đúng không ạ? Thì em nghĩ rằng là trường hợp đấy nó phải void ab initio, có nghĩa là nó phải void ngay từ đầu, đúng không ạ? Em nhìn nhận trong luật Việt Nam một cách là gì, trong trường hợp như thế thì cái remedy có nghĩa là gì, là tuyên vô hiệu và các bên phải trả lại cho nhau những cái gì mà đã nhận, đại khái thế, em hiểu thế đúng không ạ? Thế thì trong cái trường hợp như vậy thì nó có sự khác biệt gì giữa, như anh nói là phải có một cái quyết định của tòa án, thì đó, tại vì cái claim của em sẽ luôn luôn là claim là hợp đồng này bị vô hiệu do bị ép buộc, và tôi sẽ yêu cầu một cái remedy là restitution của tất cả những cái gì mà tôi đã trao trong hợp đồng đấy. Thì tòa án người ta sẽ ra một cái bản án, em sẽ expect người ta sẽ ra một cái bản án, người ta nói rằng là hợp đồng này bị vô hiệu ngay từ đầu do ông bị ép buộc, và như vậy nó sẽ là void. Còn cái việc rằng là đương nhiên phải có, đến lúc mà nó có bản án thì nó mới quyết định được cái claim của bên nguyên đơn, thì nó là đương nhiên là thế rồi. Thì em cũng chưa hiểu cái sự phân biệt trong thực tiễn như anh nói thì nó sẽ dẫn đến cái điểm gì ạ? Tức là trong cái hậu quả pháp lý của hợp đồng vô hiệu theo luật Việt Nam thì nó không có, mình nói qua lại một chút, tức là cái lý thuyết về vô hiệu của luật Việt Nam thì về cơ bản là mình theo cái hệ thống lý thuyết của luật dân sự, và cái hệ thống lý thuyết của mình là mình chia ra làm, về cơ bản mình có thể tạm gọi là chia ra làm hai trường hợp, một là vô hiệu tuyệt đối và hai là vô hiệu tương đối. Thì cái vô hiệu tuyệt đối của mình thì nó hơi na ná giống như cái void theo luật về common law, còn cái vô hiệu tương đối thì nó hơi giống như là cái voidable theo quy định của common law. Nhưng mà tuy nhiên trên thực tế thì cái để mà mình ra được một cái quyết định mà để cho nó hợp đồng vô hiệu ấy, thì cái hậu quả pháp lý của nó giữa cái vô hiệu tuyệt đối và vô hiệu tương đối nó không có sự khác biệt gì cả. Tức là mình đều có 4 cái hậu quả pháp lý theo quy định của Bộ luật dân sự năm 2015 cũng như là luật hợp đồng của Việt Nam nói chung. Và nó đều đặt ra cái trường hợp là mình quay trở lại cái tình trạng ban đầu khi mà cái hợp đồng đấy nó, tức là khi hợp đồng bị tuyên là vô hiệu. Tức là cái lý thuyết về hợp đồng vô hiệu của Việt Nam là gì, là mình có một cái sự vi phạm ngay tại cái thời điểm ký hợp đồng, và khi mà nó đã có một cái sự vi phạm mà như vậy thì nó đều dẫn tới các cái hậu quả pháp lý nó khác nhau. Cái sự khác nhau giữa vô hiệu tuyệt đối và vô hiệu tương đối của Việt Nam nó chỉ có cái sự khác biệt là vấn đề về thời hiệu. Nếu mà vô hiệu về tuyệt đối thì thường không đặt ra vấn đề về thời hiệu, còn vô hiệu tương đối thì thường thời hiệu là 2 năm. Và cái thứ hai là cái bên yêu cầu, tức là nếu như mà nó là vô hiệu tuyệt đối thì ai cũng có quyền yêu cầu, tòa án, viện kiểm sát, một bên thứ ba. Nhưng mà trong trường hợp vô hiệu tương đối thì chỉ có hai bên trong cái giao dịch đấy mới được phép là yêu cầu là tòa tuyên vô hiệu thôi. Nhưng mà trên thực tế thì anh nghĩ là phần lớn các cái bản án mà anh đọc được trên thực tế thì là đều do các bên nói là hợp đồng bị vô hiệu, chứ anh chưa thấy có trường hợp nào, trừ những cái trường hợp mà có thể nó đặc biệt như vụ Bầu Kiên chẳng hạn, là tòa đứng ra can thiệp vào tòa xem và tòa bảo là cái hợp đồng này nó phải vô hiệu. Thì đứng từ cái góc độ đấy thì cái nhận xét của anh là trong mọi trường hợp mình đều phải có cái sự can thiệp của tòa án. Và nếu mà có cái sự can thiệp của tòa án thì cái lý do hợp đồng nó vô hiệu nó không quan trọng nữa. Tòa sẽ coi là hợp đồng có vô hiệu hay không, và nếu mà hợp đồng có vô hiệu hay không thì tòa sẽ áp dụng cùng các cái remedy mà nó giống hệt nhau trong tất cả các trường hợp, là quay trở lại tình trạng ban đầu, là bồi thường thiệt hại, là xử lý một số những cái hậu quả khác mà được quy định ở trong Bộ luật dân sự. Thì nếu mà
Hiếu đọc bộ luật Hiểu dân rồi. sự và luật hợp đồng Việt Nam nói chung thì nó không có cái sự phân biệt về cái hậu quả pháp lý đối với các cái trường hợp khác nhau của hợp đồng vô hiệu. Cái ý của anh là như thế. Em hiểu ý của anh rồi ạ. Thank you anh. Dạ vâng ạ, rất hay. Xin bổ sung thêm một chút thôi, cái quy trình pháp lý để mà giải quyết cái hợp đồng vô hiệu và quyết định về những hiệu quả của mình của luật Việt Nam hiện nay đó là gần như là hoàn toàn là giống luật của Pháp, tức là cái mà void ab initio như hồi nãy Trung nói đó là cái đó coi như là đương nhiên khi mà phạm phải những cái điều mà luật quy định, ví dụ như là lừa dối, ví dụ như là duress hay là những cái lý do mà luật quy định đó, thì chính cái void ab initio đó nó cho phép tòa đi đến cái quyết định là khi mà tuyên vô hiệu xong rồi đó thì tất cả mọi thứ là trả lại cái tình trạng như cũ trước khi ký hợp đồng. Statu quo ante đó. Thế nhưng mà cái việc mà tuyên vô hiệu đó thì phải là tòa án, tức là phải có một cái cơ quan có thẩm quyền để mà tuyên vô hiệu, là xác nhận rằng là cái hợp đồng này nó vô hiệu vì những lý do do luật định, từ đó tuyên vô hiệu, chứ không có cái act từ đó, không có một cái quyết định của cơ quan có thẩm quyền thì hợp đồng nó chưa vô hiệu và nó chưa dẫn đến cái hệ quả của cái chuyện vô hiệu. Tức là phải có, người Pháp họ gọi là phải có cái constat, tức là một cái nhận định tình hình và một cái quyết định của tòa án nhận định lý do vì sao vô hiệu, xác nhận lý do vì sao vô hiệu, quyết định là cái hợp đồng nó vô hiệu thì nó mới dẫn đến cái hệ quả của cái việc vô hiệu theo pháp luật. Dạ vâng, em cái điểm là các anh nói rồi. Dạ, thank you anh Lý ạ. Cảm ơn anh Lý và cảm ơn anh Quang đặt ra một cái vấn đề rất là thú vị. Em cũng có những cái điểm mà băn khoăn khá thú vị liên quan đến cái gọi là hậu quả của giao dịch vô hiệu theo luật Việt Nam, bởi vì em đã nhìn thấy là luật Việt Nam có những điểm rất là đặc thù. Theo đánh giá của em là chưa thấy giống ai cả. Để anh Lý có so sánh đến hệ thống của Pháp, mình có giống một số của Pháp, có giống một số của Đức, nhưng có một số thứ mà theo em đang đánh giá trong cái câu chuyện về hậu quả của một giao dịch dân sự vô hiệu là mình đang không giống ai cả. Nhưng cái điểm thú vị hơn là đối với góc nhìn của em thì cái sự khác biệt đấy lại là hợp lý. Thì chắc là cái thời lượng của buổi hôm nay cũng kéo dài quá, thì lại phải hứa là một buổi khác anh em mình bàn riêng về cái hậu quả của giao dịch dân sự vô hiệu. Thì em nghĩ là đấy cũng là một cái rất là thú vị, bởi vì thực ra mà nói là đối với cả các bên khi mà tham gia giao dịch thì họ cũng rất là quan tâm đến cái yếu tố đấy, đúng không? Tức là cái câu chuyện là vô hiệu thì thực ra là mới chỉ là nửa đầu câu chuyện thôi. Thế còn cái đối với cả các bên thì người ta sẽ quan tâm là ok, thế túm lại bây giờ là đòi như thế nào, đòi bao nhiêu, thanh toán bằng gì, hay là bồi thường như thế nào. Thì em nghĩ rằng là đấy cũng là một cái chủ đề mà rất là thú vị. Thì em xin phép là mấy anh em mình và các bạn ở đây sẽ chia sẻ một cái buổi riêng cho cái chủ đề là hậu quả của giao dịch dân sự vô hiệu. Dạ vâng, Oanh rất hay. Và em chỉ add thêm một cái topic cho chủ đề sau thôi. Em chỉ nhìn nhận một góc nhìn offer, một góc nhìn hơi có tính chất là critic một chút, đó là việc rằng là cái em hiểu về mặt common law và sự khác biệt common law và civil law ở một cái khía cạnh rằng là như anh Trung đã nói là civil law thì người ta sẽ đi tuyên vô hiệu cái hợp đồng đấy, nhưng common law người ta bảo rằng là không có gì phải làm thế cả, vì một vấn đề rất đơn giản thôi, có nghĩa là tôi chỉ tuyên cái hợp đồng này void nếu mà nó có một cái vitiating factor, nó làm cho ý chí của hai bên không gặp nhau được ngay từ đầu. Rõ ràng ví dụ duress chẳng hạn, thì rõ ràng là tôi không có ý định giao kết hợp đồng với ông, thì rõ ràng cái hợp đồng như thế sẽ phải là void. Còn hợp đồng mà vô hiệu do vi phạm điều cấm thì nó không void được, tại vì rõ ràng các ông có một cái ý chí, giao kết hợp đồng, cái hợp đồng ấy nó phải tồn tại. Còn cái việc rằng là common law người ta chỉ tập trung focus vào cái claim thôi, tại vì rằng ông đang claim một cái thứ mà nó vi phạm pháp luật, thì đấy là một cái chuyện khác. Cho nên tôi sẽ xử lý cái claim của ông, chứ tôi không xử lý cái hợp đồng của ông. Cái hợp đồng của ông nó vẫn để thôi, tại vì có trong một cái hợp đồng thì nó có thể phát sinh rất nhiều thứ, đúng không ạ? Nó có thể phát sinh rất nhiều cái claim từ đầu. Một hợp đồng vay dài 500 trang như anh Quang anh làm thì trong đó có rất nhiều vấn đề, và trong đó nó chỉ có một quy định nó vi phạm một cái điều cấm nào đó, LD ở đâu đó chẳng hạn, thì rõ ràng là chỉ nên xử lý
cái claim liên quan đến cái LD ấy thôi, không cho các bên được enforce cái claim đấy, chứ không phải là giết cả cái hợp đồng ấy đi. Thì đấy là một cái góc nhìn em nghĩ là practical, nhưng mà đúng như anh Trung nói, nó sẽ là liên quan đến một chủ đề rất là rộng lớn về cái việc rằng là cái hệ thống nào nó sẽ work nó hay hơn. Thì em nghĩ là chắc là dành thời gian trong cái điểm buổi sau, một cái topic nó không bao giờ có thể cãi nhau, không bao giờ có thể ra được một câu hỏi này, câu trả lời nào nó trọn vẹn cả. Dạ. Vâng, thế thì em mời anh Trung có chắc kết thúc buổi hôm nay thôi đúng không ạ? Đã quá thì thời mình gian nghĩ là lâu rồi. buổi Cảm ơn rất các là anh. rất là thú vị. Cảm ơn các anh Lý, anh Quang và tất cả các bạn đã có chia sẻ cái câu hỏi. Hẹn các bạn một cái buổi khác, một cái chuyên đề khác có liên quan. Cảm ơn các bạn. Chúc mọi người vui vẻ. Em cảm ơn anh Trung, Xin em cảm ơn anh mọi Quang, người. anh Lý. Em cảm ơn tất cả các anh, các chị, các bạn. Chúc mọi người sức khỏe, an lành và một cuối tuần vui vẻ ạ. Em cảm ơn và em chào mọi người.